Lịch sử lớp 12, bài 12, phong trào dân tộc dân chủ ở Việt Nam từ năm 1919 đến năm 1925. Các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký và nút bật thông báo để cập nhật các thông tin mới nhất của kênh nhé. Sau chiến tranh thế giới, nước Pháp bị thiệt hại nặng nề với hơn 1,4 triệu người chết, thiệt hại về vật chất lên đến gần 20 tỷ franc. Trong khi đó, cách mạng tháng 10 Nga thắng lợi, nước Nga Xô Viết ra đời, quốc tế cộng sản được thành lập. Tình hình đó đã tác động mạnh đến Việt Nam. Trong bối cảnh đó, Pháp tiến hành cuộc khai thác lần thứ hai ở Đông Dương. Chương trình này được triển khai từ sau chiến tranh thế giới thứ nhất đến trước khủng hoảng kinh tế năm 1929 đến 1933. Trong cuộc khai thác này, Pháp tăng cường đầu tư với tốc độ nhanh, quy mô lớn vào các ngành kinh tế. Nông nghiệp là ngành có số vốn đầu tư nhiều nhất, chủ yếu vào đồn điền cao su. Trong công nghiệp, Pháp chú ý đầu tư khai thác mỏ than, ngoài ra còn đầu tư thêm ngành khai thác kẽm, thiết, sắt, mở ra một số ngành công nghiệp như dệt, muối. Thương nghiệp, ngoại thương có bước phát triển mới, quan hệ giao lưu nội địa được đẩy mạnh hơn. Giao thông vận tải được phát triển, đô thị được mở rộng, dân cư đông đúc hơn. Ngân hàng Đông Dương nắm quyền, chỉ huy kinh tế Đông Dương. Thực dân Pháp còn thực hiện chính sách tăng thuế để gia tăng ngân sách. Mục đích của Pháp là bù đắp thiệt hại sau chiến tranh, khôi phục lại địa vị trong thế giới tư bản. Với cuộc khai thác thuộc địa lần thứ hai, nền kinh tế của tư bản Pháp ở Đông Dương có bước phát triển mới. Tuy nhiên, kinh tế Việt Nam phát triển mất cân đối, lạc hậu, nghèo nàn, lệ thuộc vào kinh tế của Pháp. Do tác động của chính sách khai thác thuộc địa, các giai cấp ở Việt Nam có những chuyển biến mới. Giai cấp địa chủ tiếp tục phân hóa, một bộ phận trung, tiểu địa chủ tham gia phong trào dân tộc, dân chủ chống lại thực dân Pháp và thế lực phản động tay sai. Giai cấp nông dân bị tước đoạt ruộng đất, bần cùng hóa. Mâu thuẫn giữa nông dân với đế quốc Pháp và phong kiến tay sai hết sức gay gắt, là lực lượng cách mạng to lớn của dân tộc. Giai cấp tiểu tư sản, số lượng tăng nhanh, có tinh thần chống lại đế quốc và tay sai, là đội ngũ trí thức nhạy bén với thời cuộc và tha thiết cách tân đất nước, hăng hái đấu tranh vì độc lập tự do dân tộc. Giai cấp tư sản ra đời sau chiến tranh thế giới thứ nhất, phần lớn là nhà thầu cung cấp nguyên liệu, hàng hóa cho Pháp, số lượng ít, thế lực yếu, dần dần phân hóa thành hai bộ phận. Tư sản mại bản có quyền lợi gắn với đế quốc nên cấu kết chặt chẽ với chúng. Tư sản dân tộc có xu hướng kinh doanh độc lập, có khuynh hướng dân tộc và dân chủ. Giai cấp công nhân ngày càng phát triển, số lượng công nhân lên đến 22 vạn vào năm 1929, chịu 3 tầng áp bức, đế quốc, phong kiến, tư sản, đời sống lâm vào khó khăn, gắn bó với nông dân, có truyền thống yêu nước, sớm chịu ảnh hưởng của trào lưu cách mạng vô sản, nhanh chóng vươn lên thành giai cấp lãnh đạo cách mạng theo khuynh hướng tiến bộ. Hoạt động của tư sản, tiểu tư sản và công nhân Việt Nam. Tư sản mở cuộc vận động tẩy chay hàng ngoại, dùng hàng nội. Năm 1923, địa chủ và tư sản đấu tranh chống lại độc quyền cảng Sài Gòn và xuất cảng gạo ở Nam Kỳ. Tư sản và địa chủ Nam Kỳ thành lập Đảng Lập Hiến năm 1923, đưa ra khẩu hiệu đòi tự do dân chủ, nhưng khi Pháp nhượng bộ một số quyền lợi, họ dễ dàng thỏa hiệp với chúng. Tầng lớp tiểu tư sản trí thức thành lập một số tổ chức chính trị như Việt Nam Nghĩa đoàn, Hội Phục Việt, Đảng Thanh niên, sáng lập nhiều tờ báo như An Nam Trẻ, Người Nhà Quê, Chuông Rè, vân vân. Nhiều hoạt động meeting, biểu tình, bãi khóa phong phú và sôi động. Sự kiện nổi bật là đấu tranh đòi trả lại tự do cho Phan Bội Châu năm 1925, cuộc truy điệu và để tang Phan Chu Trinh năm 1926. Về phong trào công nhân, các cuộc đấu tranh của công nhân ngày càng nhiều hơn, thành lập công hội bí mật
Công nhân Sài Gòn chợ lớn do Tôn Đức Thắng lãnh đạo, tiền thân của Công đoàn Việt Nam. Tháng 8 năm 1925, công nhân xưởng đóng tàu Ba Son Bãi Công phản đối Pháp đưa lính sang đàn áp cách mạng Trung Quốc, đánh dấu bước chuyển biến mới của phong trào công nhân. Hoạt động của Nguyễn Ái Quốc. Cuối năm 1917, Nguyễn Tất Thành trở lại Pháp. Cuối năm 1919, gia nhập Đảng Xã hội Pháp. Tháng 6 năm 1919, với tên mới Nguyễn Ái Quốc, người gửi tới Hội nghị Versailles bản yêu sách của nhân dân An Nam, đòi thực hiện các quyền tự do dân chủ bình đẳng và quyền tự quyết cho dân tộc Việt Nam. Giữa năm 1920, người đọc bản sơ thảo lần thứ nhất những luận cương về vấn đề dân tộc và vấn đề thuộc địa của Lenin. Từ đó, người đã khẳng định con đường giành độc lập và tự do của nhân dân Việt Nam. Tháng 12 năm 1920, tại Đại hội Đảng Xã hội Pháp, người đã bỏ phiếu tán thành việc gia nhập quốc tế Cộng sản và trở thành người Cộng sản Việt Nam đầu tiên, là một trong những người tham gia sáng lập Đảng Cộng sản Pháp. Năm 1921, cùng với một số người khác, người đã sáng lập nên Hội Liên hiệp các dân tộc thuộc địa ở Paris để tuyên truyền, tập hợp các lực lượng chống lại chủ nghĩa đế quốc. Người tham gia sáng lập báo Người Cùng Khổ, do người là chủ nhiệm kiêm chủ bút. Tháng 6 năm 1923, Nguyễn Ái Quốc đi Liên Xô dự Hội nghị quốc tế nông dân. Vào tháng 10 năm 1923, năm 1924, bác dự Đại hội Quốc tế Cộng sản lần thứ 5. Ngày 11 tháng 11 năm 1924, người về Quảng Châu, Trung Quốc, trực tiếp tuyên truyền, giáo dục lý luận, xây dựng tổ chức cách mạng giải phóng dân tộc Việt Nam. Lịch sử lớp 12 bài 13, phong trào dân tộc dân chủ ở Việt Nam từ năm 1925 đến năm 1930. Các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký và nút bật thông báo để cập nhật các thông tin mới nhất của kênh nhé. Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên. Sau khi đến Quảng Châu, Trung Quốc, Nguyễn Ái Quốc đã mở lớp huấn luyện và đào tạo cán bộ, phần lớn là thanh niên, học sinh, trí thức Việt Nam yêu nước. Tháng 2 năm 1925, người đã lựa chọn một số thanh niên yêu nước trong tâm xã, thành lập ra Cộng sản đoàn. Tháng 6 năm 1925, Nguyễn Ái Quốc thành lập Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên nhằm lãnh đạo quần chúng, đấu tranh đánh đổ đế quốc và tay sai. Hoạt động của hội mở các lớp huấn luyện chính trị, đào tạo cán bộ cách mạng, phần lớn đưa về nước hoạt động. Ngày 21 tháng 6 năm 1925, báo Thanh niên, cơ quan ngôn luận của hội, ra số đầu tiên. Năm 1927, các bài giảng của Nguyễn Ái Quốc được tập hợp, in thành sách Đường Cách mệnh, báo Thanh niên và sách Đường Cách mệnh, trang bị lý luận cách mạng, giải phóng dân tộc cho cán bộ, là tài liệu tuyên truyền cho các tầng lớp nhân dân Việt Nam. Hội xây dựng, tổ chức cơ sở hầu khắp cả nước. Năm 1928, Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên tổ chức phong trào vô sản hóa, đưa hội viên thâm nhập vào các hầm mỏ, nhà máy, đồn điền, cùng sinh hoạt lao động với công nhân để tuyên truyền vận động, nâng cao ý thức chính trị cho giai cấp công nhân. Vai trò của hội: truyền bá chủ nghĩa Mác Lênin vào Việt Nam, nâng cao ý thức chính trị cho giai cấp công nhân, thúc đẩy phong trào công nhân phát triển sang giai đoạn cách mạng tự giác, chuẩn bị về chính trị, tổ chức và đội ngũ cán bộ cho sự ra đời của Đảng. Tân Việt Cách mạng Đảng. Tháng 7 năm 1925, một số tù chính trị và sinh viên lập ra Hội Phục Việt. Sau nhiều lần đổi tên, đến tháng 7 năm 1928, quyết định đổi thành Tân Việt Cách mạng Đảng. Địa bàn hoạt động chủ yếu ở Trung Kỳ, xu hướng hoạt động gồm vô sản và tư sản. Cuối cùng, xu hướng vô sản chiếm ưu thế. Ra đời trong điều kiện Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên phát triển mạnh. Một số đảng viên tiên tiến đã sớm gia nhập Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên. Số còn lại tiến tới thành lập một chính đảng cách mạng theo tư tưởng Hồ Chí Minh và học thuyết Mác Lênin. Việt Nam Quốc dân Đảng. Từ Nam Đồng Thư Xã
một nhà xuất bản tiến bộ. Tháng 12 năm 1927, Nguyễn Thái Học, Phó Đức Chính thành lập Việt Nam Quốc dân Đảng. Đây là tổ chức đại diện cho tư sản dân tộc. Lúc mới thành lập chưa có chính cương rõ ràng, còn chung chung, trước làm dân tộc cách mạng, sau làm thế giới cách mạng. Địa bàn hoạt động bị bó hẹp, chủ yếu ở một số địa phương Bắc Kỳ, chủ trương thực hiện cách mạng bằng bạo lực, chú trọng lấy lực lượng binh lính người Việt trong quân đội Pháp giác ngộ làm lực lượng chủ lực. Tháng 2 năm 1929, Việt Nam Quốc dân Đảng tổ chức ám sát tinh trùm mộ phu Ba Đanh tại Hà Nội. Nhân sự kiện này, Pháp tiến hành khủng bố dã man cách mạng. Bị động trước tình thế đó, Việt Nam Quốc dân Đảng dốc toàn bộ lực lượng tiến hành cuộc khởi nghĩa Yên Bái ngày 9 tháng 2 năm 1930 với phương châm không thành công cũng thành nhân, nhưng cuối cùng cũng bị thất bại nhanh chóng. Khởi nghĩa Yên Bái thất bại, song đã cổ vũ cho lòng yêu nước và chí căm thù giặc của nhân dân ta. Năm 1929, phong trào cách mạng công nhân, nông dân và các tầng lớp khác phát triển mạnh mẽ, kết thành làn sóng dân chủ ngày càng lan rộng. Tháng 3 năm 1929, những hội viên tiên tiến của Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên lập chi bộ Cộng sản đầu tiên tại số 5D, phố Hàm Long, Hà Nội. Tháng 5 năm 1929, tại Đại hội Toàn quốc lần thứ nhất của Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên họp tại Hương Cảng, Trung Quốc, đoàn đại biểu Bắc Kỳ đã đề nghị thành lập một đảng Cộng sản, song không được chấp nhận nên đã bỏ đại hội về nước. Ngày 17 tháng 6 năm 1929, đại biểu các tổ chức cộng sản ở Bắc Kỳ họp tại Khâm Thiên, Hà Nội, quyết định thành lập Đông Dương Cộng sản Đảng. Tháng 8 năm 1929, những hội viên của Việt Nam Cách mạng Thanh niên ở Tổng bộ và Nam Kỳ đã thành lập An Nam Cộng sản Đảng. Tháng 9 năm 1929, đảng viên tiên tiến của Tân Việt đã thành lập Đông Dương Cộng sản Liên đoàn tại Trung Kỳ. Sự ra đời của ba tổ chức cộng sản phản ánh xu thế khách quan của công cuộc giải phóng dân tộc ở Việt Nam theo con đường cách mạng vô sản. Nhưng ba tổ chức hoạt động riêng rẽ, tranh giành ảnh hưởng lẫn nhau, làm cho cách mạng Việt Nam có nguy cơ chia rẽ. Do đó, yêu cầu phải có một đảng cộng sản thống nhất. Với cương vị là phái viên của Quốc tế Cộng sản, Nguyễn Ái Quốc chủ động triệu tập đại biểu của Đông Dương Cộng sản Đảng và An Nam Cộng sản Đảng đến hội nghị hợp nhất các tổ chức cộng sản diễn ra tại Cửu Long, Hương Cảng, Trung Quốc từ ngày 6 tháng 1 năm 1930. Người đã phê phán tính thiếu thống nhất của các tổ chức, đề nghị thảo luận và nhất trí thống nhất các tổ chức cộng sản thành một đảng duy nhất là Đảng Cộng sản Việt Nam. Thông qua chính cương vắn tắt, sách lược vắn tắt do Nguyễn Ái Quốc soạn thảo, đây là bản cương lĩnh chính trị đầu tiên của đảng ta. Cương lĩnh xác định đường lối chiến lược cách mạng Việt Nam là tiến hành tư sản dân quyền cách mạng và thổ địa cách mạng để đi tới xã hội cộng sản. Nhiệm vụ là đánh đổ đế quốc Pháp, bọn phong kiến và tư sản phản cách mạng, làm cho nước Việt Nam độc lập, tự do. Lực lượng cách mạng là công nhân, nông dân, tiểu tư sản, trí thức, còn phú nông, trung và tiểu địa chủ, tư sản thì lợi dụng hoặc trung lập. Đảng Cộng sản Việt Nam, đội tiên phong của giai cấp vô sản, giữ vai trò lãnh đạo cách mạng. Đây là cương lĩnh giải phóng dân tộc sáng tạo, kết hợp đúng đắn vấn đề dân tộc và giai cấp. Độc lập và tự do là tư tưởng cốt lõi của cương lĩnh này. Đảng ra đời là sản phẩm kết hợp giữa chủ nghĩa Mác Lênin với phong trào công nhân và phong trào yêu nước Việt Nam. Việc thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam đã tạo ra bước ngoặt vĩ đại trong lịch sử cách mạng Việt Nam. Đảng trở thành chính đảng duy nhất lãnh đạo cách mạng Việt Nam. Từ đây, cách mạng Việt Nam có đường lối đúng đắn, khoa học, sáng tạo. Cách mạng Việt Nam trở thành một bộ phận khăng khít của cách mạng thế giới. Đảng ra đời là sự chuẩn bị tất yếu đầu tiên có tính quyết định cho những bước phát triển nhảy vọt mới trong lịch sử tiến hóa của cách mạng Việt Nam. Đại hội Đảng lần thứ 3 quyết định lấy ngày 3 tháng 2 hàng năm
làm kỷ niệm thành lập đảng. Lịch sử lớp 12, bài 14, phong trào cách mạng năm 1930 đến năm 1935. Các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký và nút bật thông báo để cập nhật các thông tin mới nhất của kênh nhé. Từ năm 1930, chịu ảnh hưởng khủng hoảng kinh tế thế giới, nền kinh tế Việt Nam bước vào thời kỳ suy thoái, bắt đầu từ nông nghiệp. Lúa gạo bị sụt giá, ruộng đất bị bỏ hoang. Trong công nghiệp, sản lượng hầu hết các ngành bị suy giảm. Thương nghiệp, xuất nhập khẩu đình đốn, hàng hóa khan hiếm, giá cả đắt đỏ. Hậu quả của cuộc khủng hoảng kinh tế làm trầm trọng hơn tình trạng đói khổ của tầng lớp nhân dân lao động. Công nhân thất nghiệp, số có việc làm thì đồng lương ít ỏi. Nông dân chịu thuế cao, vay nặng lãi, bị bần cùng hóa. Các tầng lớp khác gặp nhiều khó khăn. Mâu thuẫn xã hội ngày càng sâu sắc, trong đó mâu thuẫn cơ bản là mâu thuẫn giữa toàn thể dân tộc Việt Nam với đế quốc Pháp và mâu thuẫn giữa nông dân với địa chủ phong kiến. Đặc biệt là sau thất bại của cuộc khởi nghĩa Yên Bái đầu năm 1930, chính quyền thực dân đã khủng bố dã man những người yêu nước. Điều đó càng làm tăng lên mâu thuẫn và tình trạng bất ổn của xã hội. Trong bối cảnh đó, Đảng Cộng sản Việt Nam đã lãnh đạo phong trào cách mạng. Từ tháng 2 đến tháng 4 năm 1930, nổ ra nhiều cuộc đấu tranh của công nhân và nông dân. Công nhân đòi tăng lương giảm giờ làm. Nông dân đòi giảm thuế, giảm xu. Ngày 1 tháng 5, các cuộc đấu tranh bùng nổ trong phạm vi cả nước, kỷ niệm Ngày Quốc tế Lao động. Cuộc đấu tranh là bước ngoặt của phong trào cách mạng. Lúc này, phong trào cách mạng đã lan rộng ra cả nước. Mọi tầng lớp tham gia và đoàn kết hơn, thể hiện tinh thần đoàn kết với nhân dân lao động thế giới. Tháng 6, 7, 8, phong trào diễn ra sôi nổi trong cả nước. Tháng 9 năm 1930, phong trào dâng cao ở Nghệ An, Hà Tĩnh. Nông dân biểu tình có vũ trang tự vệ, công nhân hưởng ứng. Tiêu biểu là cuộc biểu tình của nông dân huyện Hưng Nguyên, Nghệ An. Hệ thống chính quyền thực dân phong kiến tê liệt. Nhiều lý trưởng, chánh tổng bỏ trốn. Các Xô Viết được thành lập. Từ tháng 9 năm 1930 đến đầu năm 1931, các Xô Viết ra đời ở các xã thuộc các huyện của Nghệ An, Hà Tĩnh, thực hiện quyền làm chủ của nhân dân, điều hành mọi mặt đời sống xã hội. Về chính trị, thực hiện các quyền tự do dân chủ cho nhân dân, thành lập các đội tự vệ mà nòng cốt chính là tự vệ đỏ, lập tòa án nhân dân. Về kinh tế, tịch thu ruộng đất chia cho dân cày nghèo, bãi bỏ thuế thân, thuế chợ, xóa nợ cho người nghèo. Về văn hóa xã hội, mở lớp dạy quốc ngữ, xóa bỏ tệ nạn mê tín dị đoan, xây dựng nếp sống mới. Xô Viết Nghệ Tĩnh là đỉnh cao của phong trào cách mạng năm 1930-1931. Tuy nhiên, chỉ tồn tại được 4 năm tháng, do sau đó đã bị thực dân Pháp khủng bố dã man. Pháp cho binh lính càn quét, đốt phá làng mạc. Nhiều cán bộ, đảng viên, người yêu nước đã bị tù đày. Từ giữa năm 1931, phong trào cách mạng lắng xuống. Trong lúc phong trào cách mạng quần chúng đang diễn ra quyết liệt, tháng 10 năm 1930, hội nghị lần thứ nhất của Ban chấp hành Trung ương lâm thời Đảng họp hội nghị lần thứ nhất tại Hương Cảng, Trung Quốc. Hội nghị quyết định đổi tên đảng là Đảng Cộng sản Đông Dương, cử ra Ban chấp hành Trung ương chính thức do Trần Phú làm tổng bí thư và thông qua luận cương chính trị do Trần Phú khởi thảo. Luận cương xác định những vấn đề chiến lược và sách lược của cách mạng Đông Dương. Lúc đầu là cuộc cách mạng tư sản dân quyền, sau đó tiếp tục phát triển, bỏ qua thời kỳ tư bản chủ nghĩa, tiến thẳng lên con đường xã hội chủ nghĩa. Hai nhiệm vụ chiến lược của cách mạng có quan hệ khăng khít với nhau là đánh đổ phong kiến và đế quốc. Động lực cách mạng là giai cấp công nhân và giai cấp nông dân. Lãnh đạo cách mạng là giai cấp công nhân với đội tiên phong của nó là Đảng Cộng sản. Luận cương chính trị cũng đã nêu rõ hình thức và phương pháp đấu tranh, mối quan hệ giữa cách mạng Đông Dương và cách mạng thế giới. Sự khác nhau giữa luận cương và cương lĩnh là luận cương bỏ qua thời kỳ tư bản chủ nghĩa, tiến thẳng lên con đường xã hội chủ nghĩa. Nhiệm vụ chiến lược chống phong kiến trước và chống đế quốc, lực lượng cách mạng chỉ là giai cấp công nhân và nông dân. Tuy nhiên, luận cương vẫn có những mặt hạn chế như chưa nêu được mâu thuẫn chủ yếu của xã hội Đông Dương, không đưa ngọn cờ dân tộc lên hàng đầu, mà nặng về đấu tranh giai cấp, đánh giá không đúng khả năng cách mạng của tiểu tư sản dân tộc, khả năng lôi kéo bộ phận trung tiểu địa chủ.
Phong trào cách mạng năm 1930-1931 chỉ diễn ra thời gian ngắn nhưng có ý nghĩa lịch sử to lớn. Phong trào khẳng định đường lối đúng đắn của Đảng và quyền lãnh đạo của giai cấp công nhân đối với cách mạng các nước Đông Dương. Từ đó, khối liên minh công nông được hình thành. Quốc tế Cộng sản đánh giá cao và công nhận Đảng Cộng sản Đông Dương là bộ phận độc lập trực thuộc Quốc tế Cộng sản. Phong trào để lại cho Đảng nhiều bài học quý giá. Đây được xem như là cuộc tập dượt đầu tiên của Đảng và quần chúng cho tổng khởi nghĩa tháng 8 sau này. Lịch sử lớp 12 bài 15, phong trào dân chủ năm 1936 đến 1939. Các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký và nút bật thông báo để cập nhật các thông tin mới nhất của kênh nhé. Từ đầu những năm 30 của thế kỷ 20, chủ nghĩa phát xít cầm quyền ở Đức, Italia, Nhật Bản, nguy cơ chiến tranh thế giới. Tháng 7 năm 1935, Đại hội Quốc tế Cộng sản lần thứ 7 tại Moscow, Liên Xô đã quyết định nhiều vấn đề quan trọng, xác định kẻ thù là chủ nghĩa phát xít và nhiệm vụ trước mắt là chống lại chủ nghĩa phát xít. Mục tiêu đấu tranh là giành dân chủ, bảo vệ hòa bình, thành lập mặt trận nhân dân rộng rãi. Tháng 6 năm 1936, mặt trận nhân dân lên cầm quyền ở Pháp, thi hành một số chính sách tiến bộ ở thuộc địa. Tại Đông Dương, chính phủ Pháp cử phái viên sang điều tra tình hình, sửa đổi luật bầu cử, ân xá tù chính trị, nới rộng quyền tự do báo chí, v.v. Ở Việt Nam, nhiều đảng phái chính trị hoạt động, tranh giành ảnh hưởng trong quần chúng, trong đó Đảng Cộng sản Đông Dương là đảng mạnh nhất. Sau cuộc khủng hoảng kinh tế, thực dân Pháp tăng cường khai thác bóc lột thuộc địa để bù đắp lại sự thiếu hụt về kinh tế. Đời sống của đa số nhân dân gặp khó khăn, nên họ hăng hái tham gia đấu tranh, đòi cải thiện đời sống, đòi tự do, dân chủ, cơm áo, hòa bình. Tháng 7 năm 1936, Hội nghị Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Đông Dương do Lê Hồng Phong chủ trì họp ở Thượng Hải, Trung Quốc. Hội nghị xác định nhiệm vụ chiến lược của cách mạng tư sản dân quyền Đông Dương là chống lại đế quốc và chống phong kiến. Nhiệm vụ trực tiếp trước mắt là chống lại chế độ phản động thuộc địa, chống phát xít, chống chiến tranh, đòi tự do, dân sinh, dân chủ, cơm áo, hòa bình. Phương pháp đấu tranh là kết hợp các hình thức công khai và bí mật, hợp pháp và bất hợp pháp. Hội nghị chủ trương thành lập mặt trận thống nhất nhân dân phản đế Đông Dương, kêu gọi đoàn kết ba nước Đông Dương, đấu tranh cho dân chủ. Đến tháng 3 năm 1938, đổi thành mặt trận dân chủ Đông Dương. Được tin Quốc hội Pháp cử phái đoàn sang điều tra tình hình Đông Dương, Đảng vận động nhân dân họp bàn các yêu cầu tự do dân chủ, thảo ra bản dân nguyện, tiến tới triệu tập Đông Dương Đại hội tháng 8 năm 1936. Năm 1937, phái viên Pháp sang điều tra và nhậm chức toàn quyền Đông Dương. Lợi dụng sự kiện này, Đảng tổ chức quần chúng meeting, đón rước nhằm biểu dương lực lượng đưa ra các yêu cầu về dân sinh dân chủ. Đặc biệt là cuộc đấu tranh ngày 1 tháng 5 năm 1938, Quốc tế Lao động, được tổ chức công khai ở Hà Nội và nhiều nơi khác. Phong trào dân chủ năm 1936-1939 là phong trào quần chúng rộng rãi, có tổ chức dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Đông Dương. Bằng sức mạnh đoàn kết, phong trào đã buộc chính quyền thực dân phải nhượng bộ một số yêu sách về dân sinh dân chủ. Quần chúng được giác ngộ về chính trị, trở thành lực lượng chính trị hùng hậu của cách mạng. Cán bộ được rèn luyện và trưởng thành. Đảng tích lũy được nhiều kinh nghiệm đấu tranh. Trong quá trình đấu tranh, Đảng Cộng sản Đông Dương đã tích lũy nhiều kinh nghiệm trong việc xây dựng mặt trận nhân dân thống nhất, kinh nghiệm tổ chức lãnh đạo quần chúng đấu tranh công khai, hợp pháp. Có thể nói, phong trào 1936-1939 như một cuộc tập dượt chuẩn bị cho tổng khởi nghĩa tháng 8 sau này. Lịch sử lớp 12 bài 16, phong trào giải phóng dân tộc và tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1939 đến 1945, nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ra đời, phần 1. Các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký và nút bật thông báo để cập nhật các thông tin mới nhất của kênh nhé. Tình hình chính trị, đầu tháng 9 năm 1939, chiến tranh thế giới thứ hai bùng nổ. Ở châu Âu, quân đội phát xít Đức kéo vào nước Pháp. Chính phủ Pháp đầu hàng phát xít Đức. Ở Đông Dương, tháng 6 năm 1940, Pháp thực hiện một loạt các chính sách nhằm vo vét sức người, sức của để dốc vào cuộc chiến tranh. Cuối tháng 9 năm 1940, quân Nhật vượt biên giới Việt Trung,
tiến vào miền Bắc Việt Nam. Quân Pháp nhanh chóng đầu hàng. Phát xít Pháp, Nhật câu kết với nhau. Việt Nam đặt dưới ách thống trị của Pháp, Nhật. Dưới ách thống trị của Pháp, Nhật, ở Việt Nam lúc này không chỉ có những đảng phái chính trị thân Pháp mà còn có cả những đảng phái thân Nhật. Quân Nhật và tay sai ra sức tuyên truyền, lừa bịp về văn minh và sức mạnh của Nhật Bản, về thuyết Đại Đông Á, dọn đường cho việc hất cẳng Pháp sau này. Bước sang năm 1945, trên chiến trường châu Âu, phát xít Đức bị thất bại nặng nề. Ở mặt trận châu Á Thái Bình Dương, quân Nhật thua to tại nhiều nơi. Ở Đông Dương, ngày 9 tháng 3 năm 1945, Nhật đảo chính Pháp. Lợi dụng cơ hội đó, các đảng phái chính trị ở Việt Nam tăng cường hoạt động, quần chúng nhân dân sục sôi khí thế cách mạng, sẵn sàng vùng lên khởi nghĩa. Tình hình kinh tế, xã hội. Đầu tháng 9 năm 1939, Pháp ra lệnh tổng động viên nhằm cung cấp cho mẫu quốc tiềm lực tối đa của Đông Dương. Chúng thi hành chính sách kinh tế chỉ huy, tăng mức thuế cũ, đặt thêm thuế mới, đồng thời sa thải bớt công nhân, viên chức, giảm tiền lương, tăng giờ làm, kiểm soát gắt gao việc sản xuất và phân phối, ấn định giá cả. Khi quân Nhật vào Đông Dương, Pháp buộc phải để cho Nhật sử dụng các phương tiện giao thông. Nhật bắt chính quyền thực dân Pháp nộp cho chúng một khoản tiền lớn, xuất các nguyên liệu chiến lược sang Nhật Bản như than, sắt, cao su, xi măng. Quân Nhật còn cướp ruộng đất của nông dân, bắt nông dân nhổ lúa, ngô để trồng đay, thầu dầu, phục vụ cho nhu cầu chiến tranh. Hậu quả là cuối năm 1944, đầu năm 1945, có gần 2 triệu đồng bào ta chết đói. Chính sách vơ vét, bóc lột của Pháp, Nhật đã đẩy nhân dân ta tới chỗ cùng cực. Những biến chuyển của tình hình thế giới và trong nước đòi hỏi đảng ta phải kịp thời nắm bắt và đánh giá chính xác tình hình, đề ra được đường lối đấu tranh phù hợp. Tháng 11 năm 1939, Hội nghị Ban chấp hành Trung ương Đảng họp tại Bà Điểm, Hóc Môn, Gia Định do Tổng Bí thư Nguyễn Văn Cừ chủ trì. Hội nghị xác định nhiệm vụ, mục tiêu đấu tranh trước mắt là đánh đổ đế quốc và tay sai, làm cho Đông Dương hoàn toàn độc lập. Tạm gác khẩu hiệu cách mạng ruộng đất và đề ra khẩu hiệu tịch thu ruộng đất của bọn thực dân đế quốc và địa chủ phản bội quyền lợi dân tộc, chống tô cao lãi nặng. Thay khẩu hiệu chính quyền Xô Viết Công nông binh bằng khẩu hiệu lập chính phủ dân chủ Cộng hòa. Về mục tiêu, phương pháp đấu tranh, Đảng quyết định chuyển từ đấu tranh đòi dân sinh, dân chủ sang đấu tranh đánh đổ chính quyền của đế quốc và tay sai. Từ hoạt động hợp pháp, nửa hợp pháp sang hoạt động bí mật. Chủ trương thành lập Mặt trận Thống nhất Dân tộc Phản đế Đông Dương, gọi tắt là Mặt trận Phản đế Đông Dương, thay cho Mặt trận Dân chủ Đông Dương, đánh dấu bước chuyển quan trọng, đặt nhiệm vụ giải phóng dân tộc lên hàng đầu, đưa nhân dân ta bước vào thời kỳ trực tiếp vận động cứu nước. Ngày 28 tháng 1 năm 1941, sau nhiều năm hoạt động ở nước ngoài, Nguyễn Ái Quốc trở về nước, trực tiếp lãnh đạo cách mạng. Từ ngày 10 đến ngày 19 tháng 5 năm 1941, người chủ trì Hội nghị Trung ương Đảng lần thứ 8 ở Bắc Bó, Hà Quảng, Cao Bằng. Hội nghị khẳng định nhiệm vụ chủ yếu trước mắt của cách mạng là giải phóng dân tộc, tiếp tục tạm gác khẩu hiệu cách mạng ruộng đất, nêu khẩu hiệu giảm tô, giảm thuế, chia lại ruộng công, tiến tới thực hiện người cày có ruộng. Hội nghị chỉ rõ sau khi đánh đuổi đế quốc Pháp, Nhật sẽ thành lập chính phủ nhân dân nước Việt Nam Dân chủ Cộng hòa. Hội nghị quyết định thành lập Mặt trận Việt Nam độc lập đồng minh thay cho Mặt trận Thống nhất Dân tộc Phản đế Đông Dương ngày 19 tháng 5 năm 1941, thay tên các hội phản đế thành Hội Cứu Quốc và giúp đỡ việc lập mặt trận các nước Lào, Campuchia. Xác định hình thái của cuộc khởi nghĩa là đi từ khởi nghĩa từng phần tiến lên tổng khởi nghĩa và nhấn mạnh chuẩn bị khởi nghĩa là nhiệm vụ trung tâm của toàn đảng, toàn dân. Hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng có ý nghĩa lịch sử to lớn, hoàn chỉnh chủ trương được đề ra tại Hội nghị Trung ương tháng 11 năm 1939 nhằm giải quyết mục tiêu số 1 của cuộc cách mạng là dân tộc giải phóng và đề ra nhiều chủ trương sáng tạo để thực hiện mục tiêu ấy. Nhiệm vụ cấp bách của Đảng là vận động quần chúng tham gia Việt Minh. Cao Bằng là nơi thí điểm cuộc vận động xây dựng các hội cứu quốc. Đến năm 1942, khắp các châu ở Cao Bằng đều có hội cứu quốc, trong đó có 3 châu hoàn toàn. Ủy ban Việt Minh tỉnh Cao Bằng và Ủy ban Việt Minh lâm thời liên tỉnh Cao Bắc Lạng được thành lập. Để thu hút nhiều lực lượng
ở nhiều tỉnh Bắc Kỳ và Trung Kỳ, nhiều hội cứu quốc được thành lập. Năm 1943, Đảng đề ra bản đề cương văn hóa Việt Nam. Năm 1944, Đảng Dân Chủ Việt Nam và Hội Văn hóa Cứu quốc Việt Nam được thành lập, đứng trong mặt trận Việt Minh, tăng cường vận động binh lính người Việt trong quân đội Pháp, những ngoại kiều ở Đông Dương đấu tranh chống lại phát xít. Xây dựng lực lượng vũ trang. Sau khi cuộc khởi nghĩa Bắc Sơn thất bại, những đội du kích được thành lập, hoạt động ở căn cứ địa Bắc Sơn, Võ Nhai. Bước sang năm 1941, những đội du kích Bắc Sơn lớn mạnh lên và thống nhất lại thành Trung đội Cứu quốc quân 1. Ngày 14 tháng 2 năm 1941, Cứu quốc quân phát động chiến tranh du kích trong 8 tháng, từ tháng 7 năm 1941 đến tháng 2 năm 1942. Ngày 15 tháng 9 năm 1941, Trung đội Cứu quốc quân 2 ra đời. Cuối năm 1941, Nguyễn Ái Quốc quyết định thành lập đội tự vệ vũ trang, tổ chức các lớp huấn luyện chính trị, quân sự, biên soạn các tài liệu về cách đánh du kích. Xây dựng căn cứ địa. Hội nghị Ban chấp hành Trung ương tháng 11 năm 1940 chủ trương xây dựng Bắc Sơn, Võ Nhai thành căn cứ địa cách mạng. Năm 1941, Nguyễn Ái Quốc chủ trương xây dựng căn cứ địa Cao Bằng. Từ năm 1943, cuộc chiến tranh thế giới chuyển biến theo chiều hướng có lợi cho cách mạng nước ta. Hồng quân Liên Xô chuyển sang phản công quân Đức, sự thất bại của phe phát xít đã rõ ràng. Tình hình đó đòi hỏi đảng ta đẩy mạnh nữa công tác chuẩn bị cho cuộc khởi nghĩa giành chính quyền. Tháng 2 năm 1943, Ban Thường vụ Trung ương Đảng họp vạch ra kế hoạch chuẩn bị toàn diện cho khởi nghĩa vũ trang. Các nông thôn, thành thị Bắc Kỳ, các đoàn thể Việt Minh, các hội cứu quốc được thành lập. Ở Bắc Sơn, Võ Nhai, Trung đội Cứu quốc quân 3 ra đời tháng 2 năm 1944. Ở Cao Bằng, các đội tự vệ vũ trang, đội du kích được thành lập. Năm 1943, 19 ban xung phong Nam Tiến được lập ra. Tháng 5 năm 1944, Tổng bộ Việt Minh ra chỉ thị sửa soạn khởi nghĩa. Ngày 22 tháng 2 năm 1944, theo chỉ thị của Hồ Chí Minh, đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân được thành lập. Ngay sau khi ra đời, đội đánh thắng 2 trận Phai Cắt và Nà Ngần. Lịch sử lớp 12, bài 16, phong trào giải phóng dân tộc và tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1939-1945. Nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ra đời. Phần 2. Các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký và nút bật thông báo để cập nhật các thông tin mới nhất của kênh nhé. Đầu năm 1945, Liên Xô tiến đánh Berlin, Đức. Một loạt các nước châu Âu được giải phóng. Ở mặt trận châu Á Thái Bình Dương, quân đồng minh giáng cho quân Nhật những đòn nặng nề. Ở Đông Dương, lực lượng Pháp ráo riết hoạt động, chờ thời cơ phản công quân Nhật. Mâu thuẫn Nhật-Pháp ngày càng trở nên gay gắt. Trước tình hình đó, quân Nhật ra tay trước. Vào lúc 20 giờ ngày 9 tháng 3 năm 1945, Nhật đảo chính Pháp. Pháp mau chóng đầu hàng. Ngay sau khi hất cẳng Pháp, Nhật tuyên bố giúp các dân tộc Đông Dương xây dựng nền độc lập. Chúng dựng lên chính phủ Trần Trọng Kim và đưa Bảo Đại lên làm quốc trưởng, thực chất là độc chiếm Đông Dương. Đang lúc Nhật đảo chính Pháp, Ban Thường vụ Trung ương Đảng họp tại Từ Sơn, Bắc Ninh, ra chỉ thị Nhật Pháp bắn nhau và hành động của chúng ta. Chỉ thị nhận định phát xít Nhật trở thành kẻ thù chính của nhân dân Đông Dương. Khẩu hiệu đánh đuổi Pháp Nhật được thay bằng khẩu hiệu đánh đuổi phát xít Nhật. Hình thức đấu tranh từ bất hợp tác, bãi công, bãi thị chuyển sang tổng khởi nghĩa khi có điều kiện. Quyết định phát động một cao trào kháng Nhật cứu nước. Ở khu căn cứ địa Cao Bắc Lạng, Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân và cứu quốc quân phối hợp với quần chúng giải phóng nhiều xã, châu, huyện. Tại những nơi này, chính quyền cách mạng được thành lập, các hội cứu quốc được củng cố và phát triển. Ở Bắc Kỳ và Bắc Trung Kỳ, Đảng đề ra khẩu hiệu phá kho thóc, giải quyết nạn đói, thu hút hàng triệu người tham gia. Ở Quảng Ngãi, tù chính trị ở nhà lao Ba Tơ nổi dậy, lãnh đạo quần chúng nhân dân khởi nghĩa, thành lập chính quyền cách mạng. Ngày 11 tháng 3, tổ chức đội du kích Ba Tơ. Ở Nam Kỳ, phong trào Việt Minh hoạt động mạnh, nhất là ở Mỹ Tho và Hậu Giang. Để đẩy mạnh hơn nữa công tác chuẩn bị khởi nghĩa, tháng 4 năm 1945, Hội nghị quân sự cách mạng Bắc Kỳ quyết định thống nhất các lực lượng vũ trang, mở trường đào tạo cấp tốc cán bộ quân sự và chính trị. Ngày 16 tháng 4 năm 1945, Tổng bộ Việt Minh ra chỉ thị thành lập Ủy ban Dân tộc Giải phóng các cấp và Ủy ban Dân tộc Giải phóng Việt Nam là tiền thân của chính phủ cách mạng.
ngày 15 tháng 5 năm 1945, Việt Nam Cứu Quốc Quân và Việt Nam Tuyên truyền Giải phóng quân thống nhất thành Việt Nam Giải phóng quân. Ngày 4 tháng 6 năm 1945, theo chỉ thị của Hồ Chí Minh, khu giải phóng chính thức được thành lập, gọi là khu giải phóng Việt Bắc. Khu giải phóng Việt Bắc trở thành căn cứ địa chính của cách mạng cả nước và là hình ảnh thu nhỏ của nước Việt Nam mới. Công cuộc chuẩn bị được gấp rút hoàn thành. Toàn dân tộc đã sẵn sàng đón chờ thời cơ vùng dậy, tiến hành tổng khởi nghĩa. Đầu tháng 8 năm 1945, quân đồng minh tiến công mạnh mẽ vào các vị trí của quân đội Nhật Bản ở châu Á Thái Bình Dương. Ngày 6 và 9 tháng 8 năm 1945, Mỹ đã ném 2 quả bom nguyên tử xuống thành phố Hiroshima và Nagasaki của Nhật Bản, hủy diệt 2 thành phố này và giết hại hàng vạn dân thường. Trước tình thế đó, trưa ngày 15 tháng 8 năm 1945, Nhật tuyên bố đầu hàng đồng minh không điều kiện. Quân Nhật ở Đông Dương rệu rã. Điều kiện khách quan thuận lợi cho tổng khởi nghĩa đã đến. Ngày 13 tháng 8 năm 1945, khi nhận được những thông tin về việc Nhật Bản sắp đầu hàng, Trung ương Đảng và Tổng bộ Việt Minh lập tức thành lập Ủy ban Khởi nghĩa Toàn quốc, ban bố quân lệnh số 1, chính thức phát lệnh tổng khởi nghĩa trong cả nước. Từ ngày 14 đến ngày 15 tháng 8 năm 1945, Hội nghị Toàn quốc của Đảng họp ở Tân Trào, Tuyên Quang, thông qua kế hoạch tổng khởi nghĩa và quyết định những vấn đề quan trọng về chính sách đối nội, đối ngoại sau khi giành được chính quyền. Tiếp đó, từ ngày 16 đến ngày 17 tháng 8 năm 1945, Đại hội Quốc dân được triệu tập ở Tân Trào, tán thành chủ trương tổng khởi nghĩa, thông qua 10 chính sách của Việt Minh, cử ra Ủy ban Dân tộc Giải phóng Việt Nam do Hồ Chí Minh làm chủ tịch. Đến giữa tháng 8 năm 1945, khí thế cách mạng sục sôi trong cả nước. Chiều ngày 16 tháng 8 năm 1945, theo lệnh của Ủy ban Khởi nghĩa, một đơn vị giải phóng quân do Võ Nguyên Giáp chỉ huy xuất phát từ Tân Trào tiến về giải phóng thị xã Thái Nguyên. Ngày 18 tháng 8 năm 1945, nhân dân Bắc Giang, Hải Dương, Hà Tĩnh, Quảng Nam giành được chính quyền ở tỉnh lỵ sớm nhất. Tối ngày 19 tháng 8, cuộc khởi nghĩa giành chính quyền ở Hà Nội thắng lợi. Ở Huế, ngày 23 tháng 8, hàng vạn nhân dân nội ngoại thành kéo về biểu tình thị uy, chiếm công sở, giành chính quyền về tay nhân dân. Tại Sài Gòn, sáng 25 tháng 8, công nhân, nông dân các tỉnh Gia Định, Biên Hòa, Thủ Dầu Một, Mỹ Tho kéo về thành phố giành chính quyền ở Sài Gòn. Đồng Nai Thượng và Hà Tiên là những địa phương giành chính quyền muộn nhất vào ngày 28 tháng 8. Như vậy, cuộc tổng khởi nghĩa đã giành được thắng lợi trên cả nước trong vòng 14 ngày, từ ngày 14 đến ngày 28 tháng 8 năm 1945. Chiều ngày 30 tháng 8, vua Bảo Đại tuyên bố thoái vị, chế độ phong kiến Việt Nam hoàn toàn sụp đổ. Ngày 25 tháng 8 năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh cùng với Trung ương Đảng và Ủy ban Dân tộc Giải phóng Việt Nam từ Tân Trào về đến Hà Nội. Theo đề nghị của Hồ Chí Minh, Ủy ban Dân tộc Giải phóng Việt Nam cải tổ thành Chính phủ lâm thời nước Việt Nam Dân chủ Cộng hòa ngày 28 tháng 8 năm 1945. Trong những ngày lịch sử này, Hồ Chí Minh soạn thảo bản tuyên ngôn độc lập, chuẩn bị mọi công việc để chính phủ lâm thời ra mắt quốc dân. Ngày 2 tháng 9 năm 1945, tại quảng trường Ba Đình, Hà Nội, Chủ tịch Hồ Chí Minh thay mặt chính phủ lâm thời đọc tuyên ngôn độc lập, tuyên bố nước Việt Nam Dân chủ Cộng hòa được thành lập. Cách mạng tháng 8 mở ra một bước ngoặt lớn trong lịch sử dân tộc ta, phá tan xiềng xích nô lệ của thực dân Pháp và ách thống trị của phát xít Nhật, lật đổ ngai vàng phong kiến, lập nên nước Việt Nam Dân chủ Cộng hòa, mở đầu kỷ nguyên mới của dân tộc, kỷ nguyên độc lập, tự do. Đảng Cộng sản Đông Dương trở thành một đảng cầm quyền, chuẩn bị những điều kiện tiên quyết cho những thắng lợi tiếp theo. Thắng lợi của cách mạng tháng 8 đã góp phần vào chiến thắng chủ nghĩa phát xít, cổ vũ mạnh mẽ các dân tộc thuộc địa đấu tranh tự giải phóng, có ảnh hưởng trực tiếp và rất to lớn đến hai dân tộc bạn là Miên và Lào. Nguyên nhân thắng lợi: dân tộc ta vốn có truyền thống yêu nước nồng nàn. Vì vậy, khi Đảng Cộng sản Đông Dương và Mặt trận Việt Minh phất cao ngọn cờ cứu nước, thì toàn dân nhất tề đứng lên cứu nước, cứu nhà. Đảng, đứng đầu là Hồ Chí Minh, đã đề ra đường lối cách mạng đúng đắn dựa trên cơ sở lý luận Mác Lênin, được vận dụng sáng tạo vào hoàn cảnh Việt Nam. Để giành thắng lợi, Đảng ta đã có quá trình chuẩn bị trong suốt 15 năm qua các phong trào cách mạng 1930, 1935, 1936, 1939, đã đúc rút được những bài học kinh nghiệm qua những thành công
và thất bại, nhất là trong quá trình xây dựng lực lượng chính trị, lực lượng vũ trang, căn cứ địa, thời kỳ vận động giải phóng dân tộc năm 1939-1945. Trong những ngày khởi nghĩa, toàn đảng, toàn dân nhất trí, quyết tâm giành độc lập, tự do. Các cấp bộ đảng và Việt Minh từ trung ương đến địa phương đã linh hoạt, sáng tạo, chỉ đạo khởi nghĩa, chớp thời cơ phát động quần chúng nổi dậy, giành chính quyền. Nguyên nhân khách quan, chiến thắng của Hồng quân Liên Xô và quân đồng minh trong cuộc chiến tranh chống phát xít đã cổ vũ tinh thần, củng cố niềm tin cho nhân dân ta trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc. Lịch sử lớp 12, bài 17, nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, từ sau ngày 2 tháng 9 năm 1945 đến trước ngày 19 tháng 12 năm 1946. Các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký và nút bật thông báo để cập nhật các thông tin mới nhất của kênh nhé. Quân đội các nước đồng minh dưới danh nghĩa giải giáp quân Nhật đã lũ lượt kéo vào nước ta. Từ vĩ tuyến 16 trở ra Bắc có 20 vạn quân Trung Hoa Dân Quốc, kéo theo sau là các tổ chức phản động như Việt Quốc, Việt Cách. Từ vĩ tuyến 16 trở vào Nam là quân đội Anh dọn đường cho Pháp trở lại xâm lược nước ta. Lợi dụng tình hình đó, bọn phản động trong nước làm tay sai cho Pháp chống phá cách mạng. Trên cả nước ta còn có 6 vạn quân Nhật chờ giải giáp. Trong khi đó, chính quyền mới thành lập còn non trẻ, lực lượng vũ trang còn non yếu. Nền kinh tế nông nghiệp vốn đã lạc hậu lại bị chiến tranh tàn phá nặng nề, nạn đói chưa được khắc phục. Tiếp đó là nạn lũ lụt lớn, hàng hóa khan hiếm, giá cả tăng vọt. Tàn dư văn hóa lạc hậu của chế độ thực dân phong kiến để lại hết sức nặng nề, hơn 90% dân số không biết chữ. Ngân sách nhà nước trống rỗng, chính quyền chưa quản lý được ngân hàng. Đất nước đứng trước tình thế ngàn cân treo sợi tóc. Tuy nhiên, thuận lợi của chúng ta lúc bấy giờ là rất cơ bản. Nhân dân ta đã giành quyền làm chủ nên rất phấn khởi, gắn bó với chế độ. Cách mạng nước ta có đảng, đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh sáng suốt lãnh đạo. Trên thế giới, hệ thống xã hội chủ nghĩa đang hình thành, phong trào giải phóng dân tộc dâng cao, phong trào hòa bình, dân chủ phát triển ở nhiều nước tư bản. Ngày 6 tháng 1 năm 1946, tổng tuyển cử trong cả nước, nhân dân cả nước đi bỏ phiếu. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử dân tộc, nhân dân ta được thực hiện quyền công dân. Ngày 2 tháng 3 năm 1946, Quốc hội họp kỳ thứ nhất thông qua danh sách chính phủ Liên hiệp kháng chiến do Chủ tịch Hồ Chí Minh đứng đầu. Ngày 9 tháng 11 năm 1946, Quốc hội thông qua hiến pháp đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Lực lượng vũ trang được chú trọng xây dựng. Tháng 5 năm 1946, quân đội quốc gia được thành lập. Lực lượng dân quân tự vệ phát triển hầu khắp cả nước. Để giải quyết nạn đói, chính phủ đề ra nhiều biện pháp như tổ chức quyên góp, phát huy tinh thần nhường cơm sẻ áo. Trên khắp cả nước, nhân dân ta lập ra hũ gạo cứu đói, tổ chức ngày đồng tâm. Thực hiện những biện pháp hàng đầu có tính chất lâu dài là tăng gia sản xuất, kêu gọi khẩu hiệu tất đất tất vàng, không một tấc đất bỏ hoang. Chính quyền cách mạng ra những sắc lệnh, thông tư đem lại quyền lợi trước tiên là cho nông dân. Nhờ các biện pháp tích cực trên, sản xuất nông nghiệp nhanh chóng được phục hồi, nạn đói dần dần bị đẩy lùi. Xóa nạn mù chữ, nâng cao trình độ văn hóa cho nhân dân là một trong những nhiệm vụ cấp bách cần giải quyết. Ngày 8 tháng 9 năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh ký sắc lệnh thành lập Nha Bình Dân Học vụ, cơ quan chuyên trách về chống giặc dốt và kêu gọi nhân dân cả nước tham gia phong trào xóa nạn mù chữ. Trong vòng một năm, từ tháng 9 năm 1945 đến tháng 9 năm 1946, trên toàn quốc đã tổ chức gần 76.000 lớp học, xóa mù chữ cho hơn 2,5 triệu người. Trường học các cấp sớm được khai giảng, nội dung và phương pháp giáo dục được đổi mới theo tinh thần dân tộc, dân chủ. Để khắc phục tình trạng trống rỗng về ngân sách, kêu gọi tinh thần tự nguyện đóng góp của nhân dân, thông qua cuộc vận động quỹ độc lập, phong trào tuần lễ vàng, kết quả nhân dân hăng hái đóng góp tiền của vàng bạc, ủng hộ nền độc lập của Tổ quốc. Ngày 23 tháng 11 năm 1946, lưu hành tiền Việt Nam thay cho tiền Đông Dương. Với dã tâm xâm lược nước ta một lần nữa, ngay sau khi phát xít Nhật đầu hàng đồng minh, quân Anh với danh nghĩa đồng minh vào giải giáp phát xít Nhật đến Sài Gòn, kéo theo sau là một đại đội quân Pháp. Đêm 22 rạng 23 tháng 9 năm 1945, được sự giúp đỡ của quân Anh,
thực dân Pháp cho quân đánh úp trụ sở Ủy ban Nhân dân Nam Bộ và cơ quan tự vệ thành phố Sài Gòn, mở đầu cuộc chiến tranh xâm lược nước ta lần thứ hai. Nhân dân Sài Gòn, Chợ Lớn và Nam Bộ đã anh dũng đánh trả quân Pháp xâm lược ngay từ đầu, ở khắp mọi nơi và bằng mọi hình thức, rồi mở rộng cả Nam Bộ và Nam Trung Bộ. Trung ương Đảng, Chính phủ quyết tâm lãnh đạo kháng chiến, huy động lực lượng cả nước chi viện cho Nam Bộ và Nam Trung Bộ, thành lập các đoàn quân Nam tiến, sát cánh cùng với nhân dân Nam Bộ và Nam Trung Bộ chiến đấu. Trong hoàn cảnh phải đối phó với cuộc xâm lược trở lại của thực dân Pháp ở Nam Bộ, sự uy hiếp của quân Trung Hoa Dân Quốc ở ngoài Bắc nhằm lật đổ chính quyền cách mạng, Đảng, Chính phủ ta đã vạch rõ tránh một mình đối phó với nhiều kẻ thù cùng một lúc. Từ đó, chủ trương tạm thời hòa hoãn, tránh xung đột với quân Trung Hoa Dân Quốc. Với danh nghĩa quân đồng minh vào giải giáp quân Nhật, quân Trung Hoa Dân Quốc không dám ra mặt công khai, mà dùng bọn tay sai Việt Quốc, Việt Cách phá hoại cách mạng nước ta từ bên trong. Nhằm hạn chế sự phá hoại, Quốc hội đồng ý nhân nhượng chúng một số quyền lợi về kinh tế và chính trị. Để giảm bớt sức ép công kích của kẻ thù, Đảng Cộng sản Đông Dương tuyên bố tự giải tán tháng 11 năm 1945, nhưng thực ra là tạm thời rút vào hoạt động bí mật, tiếp tục lãnh đạo đất nước, lãnh đạo cách mạng. Đối với tay sai của Trung Hoa Dân Quốc, ta kiên quyết vạch trần âm mưu và những hành động chia rẽ phá hoại của chúng. Những kẻ phá hoại có đủ bằng chứng thì bị trừng trị theo pháp luật. Những biện pháp trên đã hạn chế đến mức thấp nhất các hoạt động chống phá của quân Trung Hoa Dân Quốc và tay sai, làm thất bại âm mưu lật đổ chính quyền cách mạng của chúng. Sau khi chiếm đóng các đô thị ở Nam Bộ và Nam Trung Bộ, Pháp kế hoạch tiến quân ra Bắc nhằm thôn tính cả nước ta. Pháp cấu kết với Trung Hoa Dân Quốc và ký hiệp ước Hoa Pháp ngày 28 tháng 2 năm 1946. Hiệp ước Hoa Pháp đặt nhân dân ta trước lựa chọn một trong hai con đường: chiến đấu chống Pháp, không cho chúng ra Bắc, hoặc hòa hoãn Pháp để tránh tình trạng phải đối phó cùng lúc với nhiều kẻ thù. Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chọn giải pháp hòa để tiến. Chiều 6 tháng 3 năm 1946, tại Hà Nội, Chủ tịch Hồ Chí Minh thay mặt Chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ký với Pháp bản hiệp định sơ bộ. Nội dung cơ bản của hiệp định là Pháp công nhận nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa là một quốc gia tự do, có chính phủ riêng, nghị viện riêng, quân đội riêng, tài chính riêng và là một thành viên của Liên bang Đông Dương nằm trong khối Liên hiệp Pháp. Chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa thỏa thuận cho 15.000 quân Pháp ra Bắc thay quân Trung Hoa Dân Quốc làm nhiệm vụ giải giáp quân Nhật. Số quân này sẽ đóng tại những địa điểm quy định và rút dần trong thời hạn 5 năm. Hai bên ngừng mọi cuộc xung đột ở phía Nam và giữ nguyên quân đội của mình tại vị trí cũ, tạo không khí thuận lợi đi đến cuộc đàm phán chính thức, bàn về các vấn đề ngoại giao của Việt Nam, chế độ tương lai của Đông Dương, quyền lợi kinh tế và văn hóa của người Pháp ở Việt Nam. Ý nghĩa, ta đã tránh được cuộc chiến đấu bất lợi vì phải chống lại nhiều kẻ thù cùng một lúc, đẩy được 20 vạn quân Trung Hoa Dân Quốc cùng bọn tay sai ra khỏi nước ta, có thêm thời gian hòa bình để củng cố chính quyền. Sau khi ký hiệp định sơ bộ, thực dân Pháp vẫn tiếp tục gây xung đột vũ trang ở Nam Bộ. Tại Đông Dương, quân Pháp tăng cường những hoạt động khiêu khích, quan hệ Việt-Pháp ngày càng căng thẳng. Trước tình hình đó, Chủ tịch Hồ Chí Minh bấy giờ đang thăm ở Pháp đã ký với Pháp bản tạm ước ngày 14 tháng 9 năm 1946, tiếp tục nhân nhượng Pháp một số quyền lợi về kinh tế, văn hóa ở Việt Nam. Lịch sử lớp 12, bài 18, những năm đầu của cuộc kháng chiến toàn quốc chống thực dân Pháp năm 1946-1950. Các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký và nút bật thông báo để cập nhật các thông tin mới nhất của kênh nhé. Sau khi ký hiệp định sơ bộ ngày 6 tháng 3 năm 1946 và tạm ước ngày 14 tháng 9 năm 1946, thực dân Pháp vẫn đẩy mạnh việc chuẩn bị chiến tranh xâm lược nước ta một lần nữa. Ở Bắc Bộ, tháng 11 năm 1946, Pháp cố tình khiêu khích, gây hấn với ta ở nhiều nơi. Ngày 18 tháng 12 năm 1946, Pháp gửi tối hậu thư đòi giải tán lực lượng tự vệ chiến đấu để cho Pháp làm nhiệm vụ giữ gìn trật tự ở Hà Nội. Nếu không, chúng sẽ hành động vào sáng 20 tháng 12 năm 1946. Tình thế khẩn cấp, đòi hỏi Đảng và Chính phủ ta phải có quyết định kịp thời. Ngày 12 tháng 12 năm 1946, Ban Thường vụ Trung ương Đảng thông qua chỉ thị toàn dân kháng chiến.
Ngày 18 và 19 tháng 12 năm 1946, Hội nghị bất thường Ban Thường vụ Trung ương Đảng mở rộng họp quyết định phát động cả nước chống thực dân Pháp xâm lược. Ngày 19 tháng 12 năm 1946, Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến. Hỡi đồng bào toàn quốc, chúng ta muốn hòa bình, chúng ta đã nhân nhượng, nhưng chúng ta càng nhân nhượng, thực dân Pháp càng lấn tới, vì chúng quyết tâm cướp nước ta một lần nữa. Không, chúng ta thà hy sinh tất cả, chứ nhất định không chịu mất nước, nhất định không chịu làm nô lệ. Hỡi đồng bào, chúng ta phải đứng lên. Bất kỳ đàn ông, đàn bà, bất kỳ người già, người trẻ, không chia tôn giáo, đảng phái, dân tộc, thế là người Việt Nam thì phải đứng lên đánh thực dân Pháp, cứu tổ quốc. Ai có súng thì dùng súng, ai có gươm thì dùng gươm, không có gươm thì dùng cuốc, thuồng, gậy gộc. Ai cũng phải ra sức chống thực dân cứu nước. Hỡi anh em binh sĩ, tự vệ dân quân, giờ cứu quốc đã đến, ta phải hy sinh đến giọt máu cuối cùng để giữ gìn đất nước. Dù phải gian khổ kháng chiến, nhưng với một lòng kiên quyết hy sinh, thắng lợi nhất định về dân tộc ta. Việt Nam độc lập và thống nhất muôn năm, kháng chiến thắng lợi muôn năm. Lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến, chỉ thị toàn dân kháng chiến và tác phẩm Kháng chiến nhất định thắng lợi tháng 9 năm 1947 là những văn kiện lịch sử quan trọng về đường lối kháng chiến, nêu rõ tính chất và phương châm của kháng chiến chống Pháp, đó là toàn dân, toàn diện, trường kỳ, tự lực cánh sinh và tranh thủ ủng hộ của quốc tế. Tại Hà Nội, khoảng 20 giờ ngày 19 tháng 12 năm 1946, cuộc kháng chiến bắt đầu. Sau 2 tháng chiến đấu, ngày 17 tháng 2 năm 1947, quân ta rút khỏi vòng vây của địch ra căn cứ an toàn, hoàn thành tốt nhiệm vụ giam địch trong thành phố để kịp thời huy động lực lượng kháng chiến. Ở các đô thị khác, quân dân ta bao vây, tiến công, tiêu hao một bộ phận sinh lực địch. Cuộc chiến đấu ở các đô thị phía Bắc vĩ tuyến 16 đã tạo điều kiện cho cả nước đi vào cuộc kháng chiến lâu dài. Sau khi rút khỏi Hà Nội, các cơ quan đảng, chính phủ, mặt trận, các đoàn thể chuyển lên căn cứ địa Việt Bắc. Đảng, chính phủ, lãnh đạo và tổ chức nhân dân cả nước xây dựng lực lượng kháng chiến về mọi mặt. Về chính trị, các ủy ban hành chính chuyển thành ủy ban kháng chiến hành chính, thực hiện nhiệm vụ kháng chiến và kiến quốc, mở rộng mặt trận, thành lập Hội Liên hiệp Quốc dân Việt Nam, Liên Việt. Về kinh tế, chính phủ đề ra những chính sách nhằm duy trì và phát triển sản xuất, trước hết là sản xuất lương thực. Về quân sự, chính phủ quy định mọi người dân từ 18 đến 45 tuổi được tuyển chọn tham gia các lực lượng chiến đấu. Về văn hóa, phong trào bình dân học vụ được duy trì và phát triển. Trường phổ thông các cấp vẫn tiếp tục giảng dạy và học tập trong hoàn cảnh chiến tranh. Chiến dịch Việt Bắc Thu Đông năm 1947. Ngày 7 tháng 10 năm 1947, Pháp huy động 12.000 quân và hầu hết máy bay ở Đông Dương tấn công lên Việt Bắc. Binh đoàn quân Dù đổ quân xuống chiếm thị xã Bắc Cạn, Chợ Mới. Cùng ngày, binh đoàn bộ binh từ Lạng Sơn theo đường số 4 đánh lên Cao Bằng, xuống Bắc Cạn theo đường số 3 bao vây Việt Bắc ở phía đông và phía bắc. Ngày 9 tháng 10 năm 1947, hỗn hợp bộ binh và lính thủy từ Hà Nội ngược sông Hồng và sông Lô lên Chiêm Hóa, Tuyên Quang, đánh Bài Thị, bao vây Việt Bắc ở phía tây. Khi địch vừa tiến công Việt Bắc, đảng ta đã có chỉ thị phải phá tan cuộc tiến công mùa đông của giặc Pháp. Trên khắp các mặt trận, quân dân ta anh dũng chiến đấu, từng bước đẩy lùi cuộc tiến công của địch. Tại Bắc Cạn, Chợ Mới, địch vừa nhảy dù đã bị ta bao vây, buộc Pháp phải rút khỏi Chợ Đồn, Chợ Rã, cuối tháng 11 năm 1947. Ở mặt trận hướng đông, quân ta phục kích chặn đánh địch trên đường số 4, tiêu biểu là trận phục kích ở đèo Bông Lau ngày 30 tháng 10 năm 1947. Ở mặt trận hướng Tây, quân dân ta phục kích đánh địch nhiều trận trên sông Lô, nổi bật là trận Đoan Hùng, Khe Lao,
đánh chìm nhiều tàu chiến cano của địch. Sau hơn 2 tháng, cuộc chiến đấu giữa ta và địch đã kết thúc bằng cuộc rút chạy của đại bộ phận quân Pháp khỏi Việt Bắc ngày 19 tháng 12 năm 1947. Kết quả, quân dân ta loại khỏi vòng chiến đấu hơn 6.000 địch, bắn rơi 16 máy bay, bắn chìm 11 tàu chiến, cano, phá hủy nhiều phương tiện chiến tranh. Cơ quan đầu não kháng chiến được bảo toàn. Bộ đội chủ lực của ta đã trưởng thành. Ý nghĩa, với chiến thắng Việt Bắc Thu Đông năm 1947, cuộc kháng chiến toàn quốc chống thực dân Pháp xâm lược chuyển sang giai đoạn mới. Pháp buộc phải thay đổi chiến lược chiến tranh ở Đông Dương, từ đánh nhanh thắng nhanh sang đánh lâu dài, thực hiện chính sách dùng người Việt đánh người Việt, lấy chiến tranh nuôi chiến tranh. Từ sau chiến thắng Việt Bắc Thu Đông năm 1947, cuộc kháng chiến của nhân dân ta có thêm những thuận lợi, song cũng phải đối mặt với nhiều thách thức mới. Ngày 1 tháng 10 năm 1949, cách mạng Trung Quốc thành công, nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa ra đời. Tháng 1 năm 1950, Trung Hoa, Liên Xô và các nước trong phe xã hội lần lượt công nhận và đặt quan hệ ngoại giao với nước ta. Ở Đông Dương, Pháp liên tiếp thất bại, lợi dụng tình thế đó, Mỹ can thiệp sâu vào chiến tranh ở Đông Dương. Tháng 5 năm 1949, với sự đồng ý của Mỹ, chính phủ Pháp đề ra kế hoạch Rover. Pháp tăng cường phòng ngự trên đường số 4, thiết lập hành lang Đông Tây, tạo cơ sở để chuẩn bị một kế hoạch quy mô lớn tiến công Việt Bắc lần thứ hai, mong giành thắng lợi để mau chóng kết thúc chiến tranh. Chiến dịch biên giới Thu Đông năm 1950. Việc Pháp thực hiện kế hoạch Rover đã làm cho vùng tự do của ta bị thu hẹp, căn cứ địa Việt Bắc đã bị bao vây. Để khắc phục khó khăn, đưa cuộc kháng chiến phát triển lên một bước mới, tháng 6 năm 1950, Đảng và Chính phủ quyết định mở chiến dịch biên giới nhằm tiêu diệt một bộ phận quan trọng sinh lực địch, khai thông biên giới Việt Trung, mở rộng và củng cố căn cứ địa Việt Bắc, tạo đà thúc đẩy kháng chiến tiến lên. Sáng ngày 16 tháng 9 năm 1950, ta tấn công vào Đông Khê, mở màn chiến dịch. Sau hơn 2 ngày chiến đấu, sáng 18 tháng 9, ta tiêu diệt cụm cứ điểm Đông Khê. Đường số 4 bị cắt làm hai, Thất Khê bị uy hiếp, Cao Bằng bị cô lập. Trước nguy cơ bị tiêu diệt, Pháp đưa quân từ Thất Khê lên để chiếm lại Đông Khê và đón quân từ Cao Bằng rút về. Đoán trước được ý định của địch, quân ta mai phục, chặn đánh địch trên đường số 4, khiến cho các cánh quân không gặp được nhau. Pháp rút về Na Sầm, sau đó về Lạng Sơn. Trong khi đó, cuộc hành quân lên Thái Nguyên bị ta chặn đánh. Pháp trở nên hoảng loạn, phải rút chạy. Đến ngày 22 tháng 10 năm 1950, đường số 4 được hoàn toàn giải phóng. Phối hợp với mặt trận biên giới, quân ta đẩy mạnh hoạt động ở tả ngạn sông Hồng, Tây Bắc, đường số 6, buộc địch phải rút khỏi thị xã Hòa Bình. Chiến tranh du kích phát triển mạnh ở Bình Trị Thiên, Liên khu 5 và Nam Bộ. Kết quả, sau hơn 1 tháng chiến đấu, chiến dịch biên giới đã kết thúc thắng lợi. Ta loại khỏi vòng chiến đấu hơn 8.000 quân địch, giải phóng một vùng biên giới Việt Trung với 35 vạn dân. Chọc thủng hành lang Đông Tây của Pháp, kế hoạch Rover bị phá sản, mở rộng và củng cố căn cứ địa Việt Bắc. Ý nghĩa, với chiến thắng biên giới, con đường liên lạc của ta với các nước xã hội chủ nghĩa được khai thông, bộ đội ta trưởng thành, quân đội ta giành được thế chủ động trên chiến trường chính Bắc Bộ, mở ra bước phát triển mới của cuộc kháng chiến. Lịch sử lớp 12, bài 19, bước phát triển của cuộc kháng chiến toàn quốc chống thực dân Pháp năm 1951-1953. Các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký và nút bật thông báo để cập nhật các thông tin mới nhất của kênh nhé. Từ tháng 5 năm 1949, Mỹ từng bước can thiệp sâu vào cuộc chiến tranh xâm lược Đông Dương. Năm 1950, Mỹ ký với Pháp Hiệp định phòng thủ chung Đông Dương, viện trợ quân sự, kinh tế, tài chính cho Pháp. Qua đó, Mỹ từng bước thay chân Pháp ở Đông Dương. Năm 1951, Mỹ ký với Bảo Đại Hiệp ước Hợp tác Kinh tế Việt-Mỹ nhằm trực tiếp ràng buộc chính phủ Bảo Đại vào Mỹ. Cuối năm 1950, dựa vào viện trợ của Mỹ, Pháp đề ra kế hoạch de la Tassigny nhằm kết thúc nhanh chóng chiến tranh. Nội dung kế hoạch de la Tassigny: xây dựng lực lượng cơ động mạnh, ra sức phát triển ngụy quân, xây dựng phòng tuyến công sự xi măng cốt sắt bông ke,
thành lập vành đai trắng bao quanh Trung Du và đồng bằng Bắc Bộ, tiến hành chiến tranh tổng lực, bình định vùng tạm chiếm, vơ vét sức người, sức của nhân dân ta, đánh phá hậu phương ta, kết hợp chiến tranh tâm lý và chiến tranh kinh tế. Kế hoạch de la de Tassigny đã đưa cuộc chiến tranh của Pháp lên quy mô lớn. Cuộc kháng chiến của ta ngày càng khó khăn phức tạp. Từ ngày 11 đến ngày 19 tháng 2 năm 1951, Đại hội đại biểu lần thứ 2 của Đảng Cộng sản Đông Dương họp ở xã Vinh Quang, Chiêm Hóa, Tuyên Quang. Nội dung thông qua 2 bản báo cáo quan trọng: báo cáo chính trị do Chủ tịch Hồ Chí Minh trình bày, báo cáo bàn về cách mạng Việt Nam do Tổng Bí thư Trường Chinh trình bày. Đại hội quyết định tách Đảng Cộng sản Đông Dương để thành lập ở mỗi nước Việt Nam, Lào, Campuchia một đảng Mác Lênin riêng, có cương lĩnh phù hợp với đặc điểm phát triển của từng dân tộc. Ở Việt Nam, đưa đảng ra hoạt động công khai với tên mới là Đảng Lao động Việt Nam. Đại hội thông qua tuyên ngôn, chính cương, điều lệ mới, quyết định xuất bản báo Nhân dân, cơ quan ngôn luận của Trung ương Đảng. Đại hội bầu ra Ban chấp hành Trung ương Đảng và Bộ Chính trị, Hồ Chí Minh làm Chủ tịch Đảng, Trường Chinh làm Tổng Bí thư. Ý nghĩa, Đại hội đại biểu lần thứ 2 đánh dấu bước trưởng thành của Đảng ta, là đại hội kháng chiến thắng lợi. Về chính trị, từ tháng 3 năm 1951, thành lập Mặt trận Liên hiệp Quốc dân Việt Nam, gọi là Mặt trận Liên Việt, trên cơ sở hợp nhất Mặt trận Việt Minh và Hội Liên Việt, do Tôn Đức Thắng làm chủ tịch và Hồ Chí Minh làm chủ tịch danh dự. Cũng trong khoảng thời gian đó, thành lập Liên minh Nhân dân Việt Miên Lào để tăng cường khối đoàn kết ba nước trong đấu tranh chống lại kẻ thù chung là thực dân Pháp và can thiệp Mỹ. Tháng 5 năm 1952, Đại hội Chiến sĩ thi đua và cán bộ gương mẫu toàn quốc lần thứ nhất đã tổng kết, biểu dương thành tích phong trào thi đua ái quốc và chọn được 7 anh hùng ở các lĩnh vực khác nhau. Về kinh tế, năm 1952 mở cuộc vận động lao động sản xuất và thực hành tiết kiệm, lôi cuốn mọi ngành, mọi giới tham gia. Năm 1953, vùng tự do sản xuất được 2,7 triệu tấn thóc. Thủ công nghiệp và công nghiệp đáp ứng được yêu cầu về công cụ sản xuất và những mặt hàng thiết yếu như vũ khí đạn dược, thuốc men, quân trang, quân dụng. Đi đôi với việc đẩy mạnh sản xuất, Chính phủ còn đề ra những chính sách nhằm chấn chỉnh chế độ thuế khóa, xây dựng nền tài chính, ngân hàng, thương nghiệp. Để bồi dưỡng sức dân, đầu năm 1953, Đảng và Chính phủ phát động quần chúng triệt để giảm tô và cải cách ruộng đất. Về giáo dục, thực hiện 3 phương châm: phục vụ kháng chiến, phục vụ dân sinh, phục vụ sản xuất, phong trào bình dân học vụ, bổ túc văn hóa. Năm 1952, có 1 triệu học sinh phổ thông, 14 triệu người thoát nạn mù chữ. Về văn hóa, văn nghệ sĩ hăng hái thâm nhập mọi mặt của cuộc sống, chiến đấu và sản xuất. Về y tế, công tác chăm lo sức khỏe cho nhân dân được coi trọng. Bệnh viện, bệnh xá, phòng y tế, trạm cứu thương được xây dựng. Lịch sử lớp 12, bài 20. Cuộc kháng chiến toàn quốc chống thực dân Pháp kết thúc năm 1953-1954. Các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký và nút bật thông báo để cập nhật các thông tin mới nhất của kênh nhé. Sau 8 năm chiến tranh xâm lược Việt Nam, Pháp thiệt hại nặng nề, bị loại khỏi vòng chiến đấu hơn 39 vạn quân, tiêu tốn hơn 2.000 tỷ franc. Vùng chiếm đóng bị thu hẹp, Pháp ngày càng lâm vào thế phòng ngự bị động trên chiến trường. Trước tình thế đó, Mỹ ra sức can thiệp sâu vào chiến tranh Đông Dương, ép Pháp phải kéo dài và mở rộng chiến tranh, đồng thời tích cực chuẩn bị thay thế Pháp. Tháng 5 năm 1953, được sự thỏa thuận của Mỹ, Pháp đưa Nava sang Đông Dương, đề ra kế hoạch Nava với hy vọng trong vòng 18 tháng sẽ giành thắng lợi để kết thúc chiến tranh trong danh dự. Kế hoạch Nava chia thành 2 bước. Bước thứ nhất, thu đông năm 1953 và xuân 1954, phòng ngự chiến lược ở Bắc Bộ.
tiến công để bình định Trung Bộ và Nam Đông Dương, dành nguồn nhân lực và vật lực, xóa bỏ vùng tự do Liên khu 5, ra sức mở rộng ngụy quân, tập trung binh lực, xây dựng quân đội cơ động chiến lược mạnh. Bước thứ hai, từ thu đông năm 1954, chuyển lực lượng ra Bắc Bộ, thực hiện tiến công chiến lược, cố giành lấy thắng lợi quân sự quyết định, buộc ta phải đàm phán theo điều kiện có lợi cho chúng nhằm kết thúc chiến tranh. Từ thu đông năm 1953, Nava tập trung 44 tiểu đoàn quân cơ động ở Đông Dương, ra đồng bằng Bắc Bộ và mở cuộc tấn công, càn quét Bình Định vùng chiếm đóng, mở các cuộc tiến công lớn vào Ninh Bình, Thanh Hóa để phá kế hoạch tiến công của ta. Cuộc tiến công chiến lược Đông Xuân năm 1953-1954. Cuối tháng 9 năm 1953, Bộ Chính trị, Ban chấp hành Trung ương Đảng họp ở Việt Bắc bàn kế hoạch Đông Xuân năm 1953-1954. Phương hướng chiến lược của ta là tập trung lực tiến công vào những vị trí chiến lược quan trọng, nơi địch tương đối yếu, nhằm tiêu diệt một bộ phận sinh lực địch, giải phóng đất đai, đồng thời buộc chúng phải bị động phân tán lực lượng. Tháng 12 năm 1953, quân ta tiến công, giải phóng thị xã Lai Châu, buộc Pháp phải điều quân lên Điện Biên Phủ. Điện Biên Phủ trở thành nơi tập trung quân thứ hai của Pháp. Đầu tháng 12 năm 1953, Liên quân Lào Việt tấn công Trung Lào, giải phóng Thà Khẹt, uy hiếp Savannakhet và Seno, buộc Pháp tăng viện cho Seno. Seno trở thành nơi tập trung binh lực thứ ba của Pháp. Tháng 1 năm 1954, Liên quân Việt Lào đánh lên Thượng Lào, giải phóng lưu vực sông Nậm Hu và tỉnh Phong Sa Lì, buộc Pháp tăng viện cho Luông Pha Băng và Mường Sài. Luông Pha Băng và Mường Sài trở thành nơi tập trung binh lực thứ tư của Pháp. Tháng 2 năm 1954, ta đánh lên Bắc Tây Nguyên, giải phóng Kon Tum, uy hiếp Pleiku, buộc Pháp tăng viện cho Pleiku. Pleiku trở thành nơi tập trung binh lực thứ 5 của Pháp. Ở vùng sau lưng địch, phong trào chiến tranh du kích phát triển mạnh, Nam Bộ, Nam Trung Bộ, Bình Trị Thiên. Như vậy, ta chủ động mở hàng loạt các chiến dịch, buộc địch phải phân tán lực lượng để đối phó với ta, giúp ta chuẩn bị về vật chất và tinh thần để mở cuộc tiến công quyết định vào Điện Biên Phủ. Chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ năm 1954. Điện Biên Phủ là một thung lũng rộng lớn, nằm ở Tây Bắc Việt Nam, gần biên giới Việt-Lào, có vị trí then chốt ở Đông Dương và cả Đông Nam Á. Pháp, Mỹ tập trung xây dựng Điện Biên Phủ thành tập đoàn cứ điểm mạnh nhất Đông Dương, pháo đài bất khả xâm phạm, với 3 phân khu, 49 cứ điểm, sân bay và đủ các binh chủng với 16.200 quân. Đầu tháng 12 năm 1953, Bộ Chính trị Trung ương Đảng thông qua tác chiến và quyết định mở chiến dịch Điện Biên Phủ. Ta huy động dân công vận chuyển hàng vạn tấn lương thực, vũ khí, thuốc men, 55.000 quân, một đại đoàn công pháo. Chiến dịch Điện Biên Phủ được chia ra làm 3 đợt. Đợt 1, từ ngày 13 tháng 3 đến 17 tháng 3 năm 1954, ta tiến công tiêu diệt cứ điểm Him Lam và toàn bộ phân khu Bắc. Đợt 2, từ 30 tháng 3 đến 26 tháng 4 năm 1954, quân ta đồng loạt tiến công các cứ điểm phía đông quân khu trung tâm như E1, D1, A1, C1, C2, A1, tạo điều kiện bao vây, chia cắt, khống chế địch. Đợt 3, từ 1 tháng 5 đến ngày 7 tháng 5 năm 1954, quân ta đồng loạt tiến công tiêu diệt phân khu trung tâm và phân khu Nam. Chiều ngày 7 tháng 5 năm 1954, quân ta đánh vào sở chỉ huy địch. 17 giờ 30 phút, tướng De Castries cùng toàn bộ tham mưu địch đầu hàng và bị bắt sống. Chiến dịch Điện Biên Phủ giành được thắng lợi. Kết quả, ta loại khỏi vòng chiến đấu 16.200 tên, trong đó có một thiếu tướng, hạ 62 máy bay và thu toàn bộ phương tiện chiến tranh khác. Ý nghĩa lịch sử đập tan hoàn toàn kế hoạch Nava, giáng đòn quyết định vào ý chí xâm lược của thực dân Pháp, làm xoay chuyển cục diện chiến tranh ở Đông Dương, tạo điều kiện thuận lợi cho cuộc đấu tranh ngoại giao của ta giành được thắng lợi.
Ngày 8 tháng 5 năm 1954, một ngày sau chiến thắng Điện Biên Phủ, Hội nghị Geneva bắt đầu thảo luận về vấn đề lặp lại hòa bình ở Đông Dương. Căn cứ vào điều kiện cụ thể của cuộc kháng chiến cũng như so sánh lực lượng giữa ta với Pháp, ngày 21 tháng 7 năm 1954, Hiệp định Geneva được ký kết. Nội dung Hiệp định Geneva quy định các nước tham dự hội nghị cam kết tôn trọng độc lập chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của ba nước Đông Dương, không can thiệp vào công việc nội bộ của ba nước. Các bên tham chiến ngừng bắn, lặp lại hòa bình trên toàn Đông Dương. Các bên tham chiến thực hiện cuộc tập kết, chuyển quân, chuyển giao khu vực. Việt Nam lấy vĩ tuyến 17 làm giới tuyến quân sự tạm thời. Cấm đưa quân đội, nhân viên quân sự, vũ khí nước ngoài vào Đông Dương. Nước ngoài không được đặt căn cứ quân sự ở Đông Dương. Các nước Đông Dương không được tham gia bất cứ khối liên minh quân sự nào. Việt Nam tiến tới thống nhất bằng cuộc tổng tuyển cử tự do trong cả nước sẽ được tổ chức vào tháng 7 năm 1956. Hiệp định Geneva là văn bản pháp lý quốc tế, ghi nhận các quyền dân tộc cơ bản của nhân dân Đông Dương, được các cường quốc cùng các nước tham dự hội nghị cam kết tôn trọng. Đánh dấu thắng lợi của cuộc kháng chiến chống Pháp của nhân dân ta, song chưa trọn vẹn vì mới giải phóng được miền Bắc. Cuộc đấu tranh cách mạng vẫn phải tiếp tục để giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước. Pháp buộc phải chấm dứt chiến tranh xâm lược Đông Dương, rút hết quân đội về nước. Mỹ thất bại trong âm mưu kéo dài, mở rộng và quốc tế hóa chiến tranh xâm lược Đông Dương. Nguyên nhân thắng lợi nhờ có sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng, đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh với đường lối kháng chiến đúng đắn, sáng tạo. Toàn dân, toàn quân ta đoàn kết một lòng, dũng cảm trong chiến đấu, cần cù trong lao động sản xuất. Có chính quyền dân chủ, mặt trận dân tộc thống nhất được củng cố và mở rộng. Lực lượng vũ trang ba thứ quân sớm được xây dựng và không ngừng lớn mạnh. Hậu phương rộng lớn, vững chắc về mọi mặt. Tinh thần đoàn kết chiến đấu của nhân dân ba nước Đông Dương, sự đồng tình, ủng hộ và giúp đỡ của Trung Quốc, Liên Xô và các nước dân chủ nhân dân, của nhân dân Pháp và loài người tiến bộ. Ý nghĩa lịch sử: chấm dứt cuộc chiến tranh xâm lược, đồng thời chấm dứt ách thống trị của thực dân Pháp gần một thế kỷ trên đất nước ta. Miền Bắc hoàn toàn được giải phóng, chuyển sang giai đoạn cách mạng xã hội chủ nghĩa. Tạo cơ sở để giải phóng miền Nam thống nhất Tổ quốc. Giáng một đòn nặng nề vào tham vọng xâm lược, âm mưu nô dịch của chủ nghĩa đế quốc sau chiến tranh thế giới thứ hai, góp phần làm tan rã hệ thống thuộc địa của chúng, cổ vũ mạnh mẽ phong trào giải phóng dân tộc Á, Phi, Mỹ Latin. Lịch sử lớp 12, bài 21, xây dựng xã hội chủ nghĩa ở miền Bắc, đấu tranh chống đế quốc Mỹ và chính quyền Sài Gòn ở miền Nam năm 1954-1965. Các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký và nút bật thông báo để cập nhật các thông tin mới nhất của kênh nhé. Thực hiện Hiệp định Geneva ngày 10 tháng 10 năm 1954, quân ta tiến vào tiếp quản Hà Nội. Ngày 16 tháng 5 năm 1955, Pháp rút khỏi đảo Cát Bà, miền Bắc được hoàn toàn giải phóng. Tháng 5 năm 1956, Pháp rút quân khỏi miền Nam khi chưa thực hiện hiệp thương tổng tuyển cử thống nhất đất nước. Mỹ nhảy vào thay thế Pháp, dựng lên chính quyền tay sai Ngô Đình Diệm, thực hiện âm mưu chia cắt Việt Nam, biến miền Nam Việt Nam thành thuộc địa kiểu mới và căn cứ quân sự của Mỹ ở Đông Nam Á. Do đó, nhân dân ta vừa phải hàn gắn vết thương chiến tranh, khôi phục kinh tế ở miền Bắc, đưa miền Bắc tiến lên chủ nghĩa xã hội, vừa phải tiếp tục cuộc cách mạng dân tộc dân chủ nhân dân ở miền Nam, thực hiện hòa bình thống nhất nước nhà. Căn cứ vào hoàn cảnh thực tế ở miền Bắc, Đảng và Chính phủ quyết định đẩy mạnh phát động quần chúng thực hiện cải cách ruộng đất. Thực hiện chủ trương từ năm 1954 đến 1956, miền Bắc diễn ra 6 đợt giảm tô và 4 đợt cải cách ruộng đất. Kết quả thu được 81 vạn hecta ruộng đất, 10 vạn trâu bò và 1,8 triệu nông cụ, chia cho 2 triệu hộ nông dân. Sau cải cách ruộng đất, bộ mặt nông thôn miền Bắc có nhiều thay đổi, khối liên minh công nông được củng cố.
Từ năm 1954 đến 1957, nhân dân miền Nam thực hiện hình thức đấu tranh chính trị chống Mỹ Diệm, đòi thi hành Hiệp định Geneva, đòi hiệp thương tổng tuyển cử, tự do thống nhất đất nước, đòi các quyền tự do, dân sinh, dân chủ. Từ năm 1958 đến 1959, Mỹ Diệm tăng cường khủng bố, đàn áp, lùng bắt những người lãnh đạo phong trào. Phong trào từ đấu tranh chính trị, hòa bình chuyển sang đấu tranh chính trị kết hợp với đấu tranh vũ trang. Những năm 1957-1959, Mỹ Diệm ban hành đạo luật đặt Cộng sản ngoài vòng pháp luật và ra luật 10/9, công khai chém giết làm cho hàng vạn cán bộ, đảng viên bị giết hại. Cách mạng miền Nam gặp nhiều khó khăn, thử thách. Tháng 1 năm 1959, Hội nghị lần 15 Ban chấp hành Trung ương Đảng quyết định để nhân dân miền Nam sử dụng bạo lực cách mạng để lật đổ chính quyền Mỹ Diệm. Hội nghị nhấn mạnh, ngoài con đường dùng bạo lực cách mạng, nhân dân miền Nam không còn con đường nào khác. Phương hướng cơ bản của cách mạng miền Nam là khởi nghĩa giành chính quyền về tay nhân dân bằng con đường đấu tranh chính trị là chủ yếu, kết hợp với đấu tranh vũ trang. Diễn biến từ chỗ lẻ tẻ ở từng địa phương đã lan ra khắp miền Nam thành cao trào cách mạng. Tiêu biểu là cuộc đồng khởi ở Bến Tre. Ngày 17 tháng 1 năm 1960, đồng khởi nổ ra ở huyện Mỏ Cày, Bến Tre, sau đó nhanh chóng lan ra toàn tỉnh Bến Tre và giành thắng lợi. Phong trào đồng khởi nhanh chóng lan ra khắp Nam Bộ, Tây Nguyên, Nam Trung Bộ. Đến năm 1960, ta đã làm chủ nhiều thôn, xã ở Nam Bộ, ven biển Trung Bộ và Tây Nguyên. Phong trào đồng khởi đã giáng đòn nặng nề vào chính sách thực dân mới của Mỹ, làm lung lay chính quyền Ngô Đình Diệm, đánh dấu bước phát triển của cách mạng miền Nam, chuyển từ thế giữ gìn lực lượng sang thế tiến công, dẫn đến sự ra đời của Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam ngày 20 tháng 12, 1960. Giữa lúc cách mạng hai miền Nam Bắc có những bước tiến quan trọng, Đảng Lao động Việt Nam tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 3 đầu tháng 9 năm 1960 tại Hà Nội. Đại hội đề ra nhiệm vụ chiến lược của cách mạng cả nước và nhiệm vụ của cách mạng từng miền. Cách mạng xã hội chủ nghĩa ở miền Bắc có vai trò quyết định nhất đối với sự phát triển của cách mạng cả nước. Cách mạng dân tộc dân chủ nhân dân ở miền Nam có vai trò quyết định trực tiếp với sự nghiệp giải phóng miền Nam. Cách mạng hai miền có quan hệ mật thiết, gắn bó và tác động lẫn nhau nhằm thực hiện hòa bình thống nhất đất nước. Đại hội thông qua báo cáo chính trị, báo cáo sửa đổi điều lệ đảng và kế hoạch 5 năm lần thứ nhất 1961-1965, bầu ra ban chấp hành trung ương mới, bầu bộ chính trị. Hồ Chí Minh được bầu làm chủ tịch đảng, Lê Duẩn bầu giữ chức vụ bí thư thứ nhất ban chấp hành trung ương đảng. Miền Bắc chuyển sang giai đoạn lấy xây dựng chủ nghĩa xã hội làm trọng tâm. Nhiệm vụ cơ bản của kế hoạch 5 năm là phát triển công nghiệp và nông nghiệp, tiếp tục cải tạo xã hội chủ nghĩa, củng cố và tăng cường kinh tế quốc doanh, cải thiện đời sống nhân dân, củng cố quốc phòng, tăng cường trật tự an ninh xã hội. Thành tựu: nông nghiệp, xây dựng hợp tác xã bậc cao, áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất. Nhiều hợp tác xã đạt năng suất lúa 5 tấn trên 1 hectare. Công nghiệp, ưu tiên vốn đầu tư xây dựng. Thương nghiệp quốc doanh được ưu tiên phát triển, cải thiện đời sống nhân dân, giao thông vận tải được củng cố. Giáo dục, y tế được đầu tư phát triển. Các thành tựu trên đã làm thay đổi bộ mặt xã hội miền Bắc. Từ cuối năm 1960, hình thức thống trị bằng chính quyền tay sai Ngô Đình Diệm bị thất bại. Mỹ chuyển sang thực hiện chiến lược chiến tranh đặc biệt năm 1961-1965. Chiến tranh đặc biệt là hình thức chiến tranh xâm lược thực dân mới được tiến hành bằng quân đội tay sai dưới sự chỉ huy của hệ thống cố vấn Mỹ, dựa vào vũ khí, trang bị kỹ thuật, phương tiện chiến tranh của Mỹ nhằm chống lại các lực lượng cách mạng và nhân dân ta. Âm mưu cơ bản của chiến lược chiến tranh đặc biệt là dùng người Việt đánh người Việt. Mỹ đề ra kế hoạch Stanley-Taylor nhằm bình định miền Nam trong vòng 18 tháng năm 1961-1963. Để thực hiện kế hoạch, Mỹ tăng cường viện trợ quân sự cho chính quyền Diệm, đưa cố vấn quân sự Mỹ vào miền Nam, tăng nhanh lực lượng quân đội, trang bị phương tiện chiến tranh hiện đại,
sử dụng phổ biến các chiến thuật mới như trực thăng vận, thiết xa vận. Lập các ấp chiến lược, dùng 10 triệu dân miền Nam vào 16.000 ấp, nhằm đẩy lực lượng cách mạng ra khỏi các xã, ấp, tách dân khỏi cách mạng, tiến tới Bình Định miền Nam. Mở nhiều cuộc hành quân nhằm tiêu diệt lực lượng cách mạng, phá hoại miền Bắc, phong tỏa biên giới nhằm ngăn chặn sự chi viện cho miền Nam. Đáp ứng yêu cầu phát triển của cách mạng miền Nam, tháng 1 năm 1961, Trung ương Cục miền Nam ra đời. Tháng 2 năm 1961, các lực lượng vũ trang thống nhất thành Quân Giải phóng miền Nam. Dưới ngọn cờ đoàn kết cứu nước của Mặt trận Dân tộc Giải phóng, quân dân miền Nam đã đẩy mạnh đấu tranh chống Mỹ và chính quyền Sài Gòn, nổi dậy tiến công địch trên cả 3 vùng chiến lược: rừng núi, nông thôn đồng bằng và đô thị, bằng 3 mũi giáp công: chính trị, quân sự, binh vận. Cuộc đấu tranh chống và phá ấp chiến lược diễn ra gay go, quyết liệt. Đến cuối năm 1962, trên nửa tổng số ấp và 70% nông dân do cách mạng kiểm soát. Trên mặt trận quân sự, ngày 2 tháng 1 năm 1963, quân dân ta đã giành thắng lợi vang dội ở trận ấp Bắc, Mỹ Tho, đánh bại cuộc hành quân càn quét của hơn 2.000 quân địch. Sau trận ấp Bắc, khắp miền Nam đã dấy lên phong trào thi đua ấp Bắc giết giặc lập công. Phong trào đấu tranh chính trị diễn ra sôi nổi ở các đô thị lớn như Huế, Đà Nẵng, Sài Gòn. Nổi bật là cuộc đấu tranh của tín đồ Phật giáo, đội quân tóc dài. Kết quả đẩy nhanh quá trình suy sụp của chính quyền Ngô Đình Diệm. Mỹ tiến hành giật dây làm cuộc đảo chính Diệm Nhu, đưa tay sai mới lên cầm quyền. Sau khi lên làm tổng thống, Johnson đề ra kế hoạch Johnson-McNamara tăng cường viện trợ quân sự nhằm ổn định chính quyền Sài Gòn, bình định miền Nam trong 2 năm 1964-1965. Sau chiến thắng ấp Bắc, quân ta nhanh chóng trưởng thành. Trong đông xuân 1964-1965, ta mở chiến dịch tiến công địch với trận mở màn đánh vào ấp Bình Xã, Bà Rịa, ngày 2 tháng 12 năm 1964. Trong trận này, ta đã loại khỏi vòng chiến đấu hơn 1.700 tên địch, phá hủy hàng chục máy bay và xe bọc thép, đánh thắng các chiến thuật trực thăng vận, thiết xa vận của địch. Chiến lược chiến tranh đặc biệt bị phá sản về cơ bản. Tiếp đó, quân ta giành thắng lợi ở An Lão, Bình Định, Ba Gia, Quảng Ngãi, Đồng Xoài, Bình Phước, vân vân, gây cho quân đội Mỹ những thiệt hại nặng, làm phá sản hoàn toàn chiến lược chiến tranh đặc biệt của Mỹ. Lịch sử lớp 12 bài 22, nhân dân hai miền trực tiếp chiến đấu chống đế quốc Mỹ xâm lược. Nhân dân miền Bắc vừa chiến đấu vừa sản xuất, năm 1965-1973. Các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký và nút bật thông báo để cập nhật các thông tin mới nhất của kênh nhé. Sau thất bại của chiến lược chiến tranh đặc biệt, từ giữa năm 1965, Mỹ đã chuyển sang thực hiện chiến lược chiến tranh cục bộ ở miền Nam và mở rộng chiến tranh phá hoại ở miền Bắc. Chiến tranh cục bộ là loại hình chiến tranh xâm lược thực dân mới được tiến hành bằng lực lượng quân Mỹ, quân đồng minh và quân đội Sài Gòn. Quân số lúc cao nhất lên gần 1,5 triệu tên, trong đó quân Mỹ chiếm hơn nửa triệu. Dựa vào ưu thế quân sự với quân số đông, vũ khí hiện đại, quân Mỹ đã mở ra các cuộc hành quân tìm diệt và bình định, cố giành lại thế chủ động trên chiến trường, đẩy lực lượng vũ trang của ta trở về thế phòng ngự, buộc ta phải phân tán, đánh nhỏ hoặc rút về biên giới. Sự khác nhau giữa chiến tranh cục bộ và chiến tranh đặc biệt. Chiến tranh đặc biệt là lực lượng tham gia gồm có quân đội Sài Gòn và cố vấn Mỹ. Quân Mỹ chỉ gây chiến ở miền Nam. Chiến tranh cục bộ, lực lượng tham gia gồm quân Mỹ, quân đồng minh của Mỹ và quân đội Sài Gòn. Mỹ không chỉ gây chiến ở miền Nam mà còn mở rộng ra chiến tranh phá hoại ở miền Bắc. Nhân dân ta chiến đấu chống chiến lược chiến tranh cục bộ của Mỹ bằng những thắng lợi vang dội, mở đầu là ở núi Thành, Quảng Nam. Sau đó, ngày 18 tháng 8 năm 1965, quân ta đã đẩy lùi cuộc hành quân của địch ở thôn Vạn Tường, Quảng Ngãi, mở đầu cao trào tìm Mỹ mà đánh, lùng Ngụy mà diệt trên khắp miền Nam. Tiếp đó, quân và dân miền Nam đã đập tan các cuộc phản công chiến lược mùa khô thứ nhất năm 1965-1966 với 5 cuộc hành quân tìm diệt của địch nhằm vào Đông Nam Bộ và Liên khu 5. Bước vào mùa khô thứ hai năm 1966-1967, quân và dân ta đập tan cuộc phản công chiến lược tìm diệt và bình định.
lớn nhất là cuộc hành quân vào căn cứ Dương Minh Châu. Trên mặt trận chính trị, các phong trào đấu tranh của quần chúng nổ ra từ thành thị đến nông thôn. Vào mùa xuân năm 1968, lợi dụng mâu thuẫn ở Mỹ trong năm bầu cử tổng thống 1968, ta đã chủ trương mở cuộc tổng tiến công và nổi dậy trên toàn miền Nam nhằm tiêu diệt một bộ phận lực lượng quân Mỹ và quân đồng minh. Cuộc tổng tiến công và nổi dậy xuân Mậu Thân đã làm lung lay ý chí xâm lược của quân Mỹ, buộc Mỹ phải tuyên bố phi Mỹ hóa chiến tranh xâm lược, chấm dứt không điều kiện chiến tranh phá hoại ở miền Bắc và chấp nhận đàm phán ở Paris để bàn về chấm dứt chiến tranh ở Việt Nam. Đồng thời với việc đẩy mạnh chiến tranh xâm lược ở miền Nam, Mỹ mở rộng chiến tranh bằng không quân và hải quân phá hoại miền Bắc. Ngày 5 tháng 8 năm 1964, sau khi dựng lên sự kiện Vịnh Bắc Bộ, Mỹ cho máy bay ném bom miền Bắc. Ngày 7 tháng 2 năm 1965, lấy cớ trả đũa quân ta tiến công quân Mỹ ở Pleiku, Mỹ lại cho máy bay ném bom bắn phá, chính thức gây ra cuộc chiến tranh phá hoại miền Bắc lần thứ nhất. Mục đích của Mỹ là phá hoại tiềm lực kinh tế, quốc phòng và công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội ở miền Bắc, ngăn chặn nguồn chi viện bên ngoài vào miền Bắc và từ miền Bắc vào miền Nam, uy hiếp tinh thần và làm lung lay ý chí quyết tâm chống Mỹ của nhân dân ta. Ngay từ khi Mỹ mở rộng chiến tranh, miền Bắc đã kịp thời chuyển mọi hoạt động sang thời chiến, thực hiện quân sự hóa toàn dân. Kết quả trong 4 năm, miền Bắc đã bắn rơi và phá hủy 3.243 máy bay, bắn chìm 143 tàu chiến. Là hậu phương lớn của cuộc kháng chiến chống Mỹ của nước, miền Bắc đã đưa hơn 30 vạn cán bộ bộ đội, hàng chục vạn tấn vũ khí, lương thực, thuốc men vào chiến trường ở miền Nam. Sau thất bại của chiến tranh cục bộ, đầu năm 1969, Mỹ chuyển sang thực hiện chiến lược Việt Nam hóa chiến tranh, đồng thời mở rộng chiến tranh ra toàn Đông Dương, thực hiện Đông Dương hóa chiến tranh. Với chiến lược Việt Nam hóa chiến tranh, quân Mỹ và quân đồng minh rút dần khỏi chiến tranh để giảm xương máu người Mỹ trên chiến trường, tiến hành bằng quân đội Sài Gòn là chủ yếu. Tiếp tục thực hiện âm mưu dùng người Việt đánh người Việt. Quân đội Sài Gòn được Mỹ sử dụng mở rộng chiến tranh sang Campuchia năm 1970 và Lào năm 1971 để thực hiện âm mưu dùng người Đông Dương đánh người Đông Dương. Mỹ còn lợi dụng sự mâu thuẫn Trung Xô để tìm cách thỏa hiệp với Trung Quốc, hòa hoãn với Liên Xô nhằm hạn chế sự giúp đỡ của các nước này đối với cuộc kháng chiến của nhân dân ta. Về phía ta, ngày 6 tháng 6 năm 1969, Chính phủ Cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam được thành lập, được 23 nước công nhận, trong đó có 21 nước đặt quan hệ ngoại giao. Giữa lúc cuộc kháng chiến chống Mỹ của nước của nhân dân ta ở cả hai miền đang trên đà thắng lợi, Chủ tịch Hồ Chí Minh qua đời ngày 2 tháng 9 năm 1969, khiến cho nhân dân ta ngày càng quyết tâm. Ngày 24-25 tháng 4 năm 1970, Hội nghị cấp cao ba nước Đông Dương họp hội nghị, biểu thị quyết tâm đoàn kết chống Mỹ của nhân dân Đông Dương. Từ tháng 4 đến tháng 6 năm 1970, quân đội Việt Nam phối hợp với quân đội Campuchia đập tan cuộc hành quân xâm lược Campuchia của 10 vạn quân Mỹ và quân đội Sài Gòn, tiêu diệt 17.000 tên địch. Từ tháng 2 đến tháng 3 năm 1971, Liên quân Việt-Lào đập tan cuộc hành quân Lam Sơn 719 của 4,5 vạn quân Mỹ và quân đội Sài Gòn, diệt 22.000 tên, buộc chúng rút khỏi đường chính Nam Lào, giữ vững hành lang chiến lược của cách mạng Đông Dương. Ở khắp các đô thị, phong trào đấu tranh của học sinh sinh viên phát triển rầm rộ. Ở vùng nông thôn, quân chúng nổi dậy chống Bình Định và phá ấp chiến lược. Ngày 30 tháng 3 năm 1972, quân ta mở cuộc tiến công chiến lược, đánh vào Quảng Trị, làm hướng tiến công chủ yếu, rồi phát triển rộng khắp chiến trường miền Nam. Đến cuối tháng 6 năm 1972, quân ta đã chọc thủng 3 phòng tuyến mạnh nhất của địch là Quảng Trị, Tây Nguyên, Đông Nam Bộ, loại khỏi vòng chiến đấu hơn 20 vạn tên địch, giải phóng vùng đất đai rộng lớn. Đế quốc Mỹ tiến hành trở lại cuộc chiến tranh phá hoại miền Bắc. Cuộc tiến công chiến lược năm 1972 đã giáng một đòn nặng nề vào chiến lược Việt Nam hóa chiến tranh, buộc Mỹ phải tuyên bố Mỹ hóa trở lại chiến tranh xâm lược, tức là thừa nhận sự thất bại của chiến lược Việt Nam hóa chiến tranh. Ngày 16 tháng 4 năm 1972, Nixon chính thức tiến hành cuộc chiến tranh bằng không quân và hải quân phá hoại miền Bắc lần thứ hai. Đến ngày 9 tháng 5 năm 1972, phong tỏa cảng Hải Phòng cùng các cửa sông, vùng biển miền Bắc. Từ ngày 18 tháng 12 đến ngày 29 tháng 12 năm 1972, Mỹ đã mở cuộc tập kích chiến lược bằng máy bay B-52 vào Hà Nội, Hải Phòng trong 12 ngày đêm liên tục nhằm giành một thắng lợi quân sự quyết định.
Nhờ được chuẩn bị trước và luôn sẵn sàng chiến đấu, quân dân miền Bắc đã đánh trả không quân Mỹ những đòn đích đáng. Kết quả, quân dân ta đã bắn rơi 81 máy bay, bắt sống 43 phi công Mỹ. Thắng lợi này được coi như trận Điện Biên Phủ trên không. Điện Biên Phủ trên không là thắng lợi quyết định, buộc Mỹ phải chấm dứt chiến tranh phá hoại miền Bắc và ký Hiệp định Paris, chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam. Sau thất bại nặng nề ở hai miền Nam Bắc Việt Nam, đặc biệt là thất bại trong trận Điện Biên Phủ trên không, Mỹ buộc phải ký Hiệp định Paris ngày 27 tháng 1 năm 1973. Nội dung hiệp định gồm các điều khoản cơ bản sau. Hoa Kỳ và các nước cam kết tôn trọng độc lập chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Việt Nam. Hai bên ngừng bắn ở miền Nam lúc 24 giờ ngày 27 tháng 1 năm 1973 và Hoa Kỳ cam kết chấm dứt mọi hoạt động chống miền Bắc Việt Nam. Hoa Kỳ rút hết quân đội của mình và quân các nước đồng minh, hủy bỏ các căn cứ quân sự, cam kết không tiếp tục dính líu quân sự hoặc can thiệp vào công việc nội bộ của miền Nam Việt Nam. Nhân dân miền Nam tự quyết định tương lai chính trị thông qua tổng tuyển cử tự do, không có sự can thiệp của nước ngoài. Các bên thừa nhận thực tế miền Nam Việt Nam có 2 chính quyền, 2 quân đội, 2 vùng kiểm soát và 3 lực lượng chính trị. Hai bên trao trả tù binh và dân thường bị bắt. Hoa Kỳ cam kết góp phần vào việc hàn gắn vết thương chiến tranh ở Việt Nam và Đông Dương, thiết lập quan hệ bình thường cùng có lợi với Việt Nam. Hiệp định Paris là văn bản có tính chất pháp lý quốc tế, công nhận quyền độc lập cơ bản của Việt Nam, buộc Mỹ phải rút về nước, là kết quả thắng lợi cuộc đấu tranh kiên cường bất khuất của nhân dân ta trên 3 mặt trận: quân sự, chính trị, ngoại giao, mở ra bước ngoặt lớn cho cuộc kháng chiến chống Mỹ của nước, tạo thời cơ thuận lợi để nhân dân ta tiến lên giải phóng hoàn toàn miền Nam. Lịch sử lớp 12, bài 23, khôi phục và phát triển kinh tế xã hội ở miền Bắc, giải phóng hoàn toàn miền Nam năm 1973-1975. Các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký và nút bật thông báo để cập nhật các thông tin mới nhất của kênh nhé. Sau Hiệp định Paris năm 1973, ta đã đánh cho Mỹ cút. Ngày 29 tháng 3 năm 1973, Mỹ rút quân về nước. Song do Ngụy chưa nhào, Mỹ vẫn giữ lại hơn 2 vạn cố vấn quân sự, lập ra Bộ Chỉ huy quân sự, tiếp tục viện trợ quân sự, kinh tế cho chính quyền Sài Gòn. Được cố vấn Mỹ chỉ huy và nhận viện trợ của Mỹ, chính quyền Sài Gòn ngang nhiên phá hoại Hiệp định Paris. Chúng tiến hành chiến dịch tràn ngập lãnh thổ, liên tiếp mở những cuộc hành quân bình định lấn chiếm vùng giải phóng của ta. Trong cuộc đấu tranh chống địch bình định lấn chiếm, do không đánh giá hết âm mưu phá hoại hiệp định của địch, nhấn mạnh đến hòa bình, hòa hợp dân tộc, nên tại một số địa bàn quan trọng, ta đã bị mất đất, mất dân. Với tình hình trên, tháng 7 năm 1973, Ban chấp hành Trung ương Đảng họp hội nghị lần thứ 21. Hội nghị nêu rõ nhiệm vụ cơ bản của cách mạng miền Nam là tiếp tục cuộc cách mạng dân tộc dân chủ nhân dân và nhấn mạnh phải tiếp tục con đường cách mạng bạo lực, nắm vững chiến lược tiến công, kiên quyết đấu tranh trên cả 3 mặt trận: quân sự, chính trị, ngoại giao. Thực hiện nghị quyết hội nghị, từ cuối năm 1973, ta mở đợt hoạt động quân sự, trọng tâm là vùng đồng bằng sông Cửu Long và Đông Nam Bộ. Kết quả, quân ta đã giành thắng lợi vang dội trong chiến dịch đánh đường 14 Phước Long, từ ngày 12 tháng 12 năm 1974 đến ngày 6 tháng 1 năm 1975, loại khỏi vòng chiến đấu 3.000 tên địch, giải phóng đường 14, thị xã và toàn tỉnh Phước Long. Sau chiến thắng này của ta, chính quyền Sài Gòn phản ứng mạnh và đưa quân đến Hồng chiếm lại, nhưng đã thất bại. Mỹ chỉ phản ứng yếu ớt. Cuối năm 1974, đầu năm 1975, so sánh lực lượng ở miền Nam thay đổi mau lẹ, có lợi cho cách mạng. Bộ Chính trị Trung ương Đảng đề ra kế hoạch giải phóng hoàn toàn miền Nam trong 2 năm 1975 và 1976. Nhưng nhấn mạnh, cả năm 1975 là thời cơ và chỉ rõ nếu thời cơ đến vào đầu hoặc cuối năm 1975 thì ngay lập tức giải phóng miền Nam trong năm 1975. Nhấn mạnh cần phải tranh thủ thời cơ đánh nhanh thắng nhanh để đỡ phải thiệt hại về người và của cho nhân dân, giảm bớt sự tàn phá của chiến tranh. Cuộc tổng tiến công và nổi dậy xuân 1975 đã diễn ra trong gần 2 tháng, từ ngày 4 tháng 3 đến ngày 2 tháng 5 qua 3 chiến dịch lớn: Tây Nguyên, Huế, Đà Nẵng,
và chiến dịch Hồ Chí Minh đánh vào Sài Gòn. Chiến dịch Tây Nguyên ngày 4 tháng 3 đến 24 tháng 3 năm 1975. Tây Nguyên là địa bàn chiến lược quan trọng, cả ta và địch đều cố nắm giữ. Nhưng do nhận định sai hướng tiến công của quân ta, địch đã chốt giữ ở đây một lực lượng mỏng, phòng bị sơ hở. Căn cứ vào đó, Bộ Chính trị Trung ương Đảng ta quyết định chọn Tây Nguyên làm hướng tiến công chủ yếu trong năm 1975. Thực hiện kế hoạch, ngày 4 tháng 3, quân ta đánh nghi binh ở Pleiku và Kon Tum nhằm thu hút quân địch. Ngày 10 tháng 3 năm 1975, ta đánh trận then chốt ở Buôn Ma Thuột và giành thắng lợi. Ngày 12 tháng 3 năm 1975, địch phản công, chiếm lại Buôn Ma Thuột nhưng bất thành. Sau thất bại ở Buôn Ma Thuột, quân địch mất tinh thần, hàng ngũ rối loạn. Ngày 14 tháng 3 năm 1975, địch rút quân khỏi Tây Nguyên về giữ vùng Duyên Hải miền Trung. Trên đường rút chạy, chúng bị quân ta truy kích tiêu diệt. Đến ngày 24 tháng 3 năm 1975, Tây Nguyên hoàn toàn được giải phóng. Chiến dịch Tây Nguyên thắng lợi đã chuyển cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước sang giai đoạn mới, từ tiến công chiến lược phát triển thành tổng tiến công chiến lược trên toàn miền Nam. Chiến dịch Huế Đà Nẵng ngày 21 tháng 3 đến ngày 29 tháng 3 năm 1975. Nhận thấy thời cơ đến nhanh và thuận lợi, Bộ Chính trị có quyết định tiến hành chiến dịch giải phóng Huế Đà Nẵng. Ngày 21 tháng 3, quân ta đánh thẳng vào Huế, hình thành thế bao vây trong thành phố. Ngày 25 tháng 3, quân ta tiến vào cố đô Huế. Ngày 26 tháng 3, ta giải phóng thành phố Huế và toàn tỉnh Thừa Thiên. Cùng thời gian giải phóng Huế, quân ta tiến vào giải phóng thị xã Tam Kỳ, Quảng Ngãi, Chu Lai, tạo nên một hướng uy hiếp Đà Nẵng từ phía Nam, làm cho căn cứ quân sự của địch ở Đà Nẵng rơi vào thế cô lập. Ngày 29 tháng 3, quân ta từ nhiều hướng tiến thẳng vào thành phố. Đến 3 giờ chiều thì giải phóng toàn bộ Đà Nẵng. Từ cuối tháng 3 đến đầu tháng 4, các tỉnh còn lại ở ven biển miền Trung, Nam Tây Nguyên và một số tỉnh ở Nam Bộ, các đảo biển miền Trung cũng lần lượt được giải phóng. Chiến dịch Hồ Chí Minh ngày 26 tháng 4 đến 30 tháng 4 năm 1975. Sau thắng lợi của chiến dịch Tây Nguyên và chiến dịch Huế Đà Nẵng, Bộ Chính trị Trung ương Đảng nhận định thời cơ chiến lược đã đến, ta có điều kiện hoàn thành sớm quyết tâm giải phóng miền Nam. Từ đó đi đến quyết định phải nhanh chóng giải phóng miền Nam trước mùa mưa, trước tháng 5 năm 1975. Chiến dịch giải phóng Sài Gòn Gia Định được Bộ Chính trị quyết định mang tên là Chiến dịch Hồ Chí Minh. Quân ta tiến công Xuân Lộc và Phan Rang, những căn cứ phòng thủ trọng yếu của địch để bảo vệ Sài Gòn từ phía đông. Ngày 16 tháng 4 năm 1975, ta chọc thủng tuyến phòng thủ Phan Rang. Ngày 21 tháng 4 năm 1975, giải phóng Xuân Lộc. 17 giờ ngày 26 tháng 4, quân ta được lệnh nổ súng mở đầu chiến dịch. 5 cánh quân vượt qua tuyến phòng thủ vòng ngoài của địch, tiến vào trung tâm Sài Gòn, đánh chiếm các cơ quan đầu não của chúng. 10 giờ 45 phút ngày 30 tháng 4, xe tăng và bộ binh của ta tiến vào Dinh Độc Lập, bắt toàn bộ nội các Sài Gòn. Dương Văn Minh đã phải tuyên bố đầu hàng không điều kiện. Đến 11 giờ 30 phút cùng ngày, lá cờ cách mạng tung bay trên nóc Dinh Độc Lập, báo hiệu sự toàn thắng của chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử. Chiến dịch Hồ Chí Minh thắng lợi, tạo điều kiện thuận lợi để giải phóng hoàn toàn miền Nam. Ngày 2 tháng 5 năm 1975, miền Nam hoàn toàn được giải phóng. Cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước thắng lợi là nhờ sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng, đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh với đường lối chính trị, quân sự, phương pháp cách mạng, độc lập và tự chủ, đúng đắn, sáng tạo. Truyền thống yêu nước nồng nàn của nhân dân ta, tinh thần đoàn kết chiến đấu dũng cảm vì sự nghiệp cách mạng. Hậu phương miền Bắc vững chắc, đáp ứng kịp thời các yêu cầu của cuộc chiến đấu ở hai miền. Sự đoàn kết chiến đấu của nhân dân ba nước Đông Dương. Sự đồng tình ủng hộ và giúp đỡ to lớn của Liên Xô, Trung Quốc và các nước xã hội chủ nghĩa khác. Cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước thắng lợi đã kết thúc 21 năm chiến đấu chống Mỹ và 30 năm chiến tranh giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc từ sau cách mạng tháng 8 năm 1945, chấm dứt ách thống trị của chủ nghĩa thực dân đế quốc trên đất nước ta. Trên cơ sở đó, hoàn thành cuộc cách mạng dân tộc dân chủ nhân dân trong cả nước, thống nhất đất nước. Mở ra kỷ nguyên mới của lịch sử dân tộc, kỷ nguyên đất nước độc lập,
thống nhất, đi lên chủ nghĩa xã hội. Thắng lợi của nhân dân ta đã tác động mạnh đến tình hình nước Mỹ và thế giới, là nguồn cổ vũ to lớn đối với phong trào cách mạng thế giới, nhất là đối với phong trào giải phóng dân tộc. Lịch sử lớp 12 bài 24, Việt Nam trong những năm đầu sau thắng lợi của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước năm 1975. Các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký và nút bật thông báo để cập nhật các thông tin mới nhất của kênh nhé. Từ năm 1954 đến năm 1975, sau 20 năm xây dựng chủ nghĩa xã hội, miền Bắc có những thành tựu to lớn toàn diện, đã xây dựng được những cơ sở vật chất kỹ thuật ban đầu của chủ nghĩa xã hội, nhưng đã bị cuộc chiến tranh phá hoại của Mỹ tàn phá nặng nề, gây ra hậu quả lâu dài đối với miền Bắc. Miền Nam được hoàn toàn giải phóng, nhưng vẫn còn tồn tại nhiều di hại của xã hội cũ. Cuộc chiến tranh của Mỹ đã gây ra hậu quả nặng nề, ruộng đất bị bỏ hoang, rừng bị chất độc hóa học, bom mìn bị vùi lấp, hàng triệu người thất nghiệp, mù chữ. Kinh tế miền Nam phát triển mất cân đối, bị lệ thuộc vào viện trợ từ bên ngoài. Sau đại thắng mùa xuân năm 1975, Việt Nam được thống nhất về mặt lãnh thổ, song vẫn tồn tại hình thức tổ chức nhà nước khác nhau. Hội nghị lần thứ 24 Ban chấp hành Trung ương Đảng tháng 9 năm 1975 đã đề ra nhiệm vụ hoàn thành thống nhất đất nước về mặt nhà nước. Nghị quyết của Đảng có nêu rõ, thống nhất đất nước vừa là nguyện vọng tha thiết của nhân dân cả nước, vừa là quy luật khách quan của sự phát triển cách mạng Việt Nam, của lịch sử dân tộc Việt Nam. Từ ngày 15 đến ngày 21 tháng 11 năm 1975, hai đoàn đại biểu đại diện cho hai miền tham dự đã nhất trí chủ trương biện pháp thống nhất đất nước. Ngày 25 tháng 4 năm 1976, cuộc tổng tuyển cử bầu Quốc hội được tiến hành trong cả nước. Từ ngày 24 tháng 6 đến ngày 3 tháng 7 năm 1976, Quốc hội khóa 6 của nước Việt Nam đã thống nhất kỳ họp đầu tiên tại Hà Nội. Quốc hội thông qua chính sách đối nội và đối ngoại, quyết định tên nước là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam từ ngày 2 tháng 7 năm 1976. Quyết định quốc huy mang dòng chữ Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Quốc kỳ là lá cờ đỏ sao vàng. Quốc ca là bài tiến quân ca. Thủ đô là Hà Nội. Thành phố Sài Gòn gia định được đổi tên là thành phố Hồ Chí Minh. Bầu ra các cơ quan, chức vụ lãnh đạo cao nhất của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Bầu ban dự thảo hiến pháp. Ý nghĩa, hoàn thành thống nhất đất nước về nhà nước là yêu cầu tất yếu khách quan của sự phát triển cách mạng Việt Nam, tạo những điều kiện thuận lợi về chính trị để phát huy sức mạnh toàn diện của đất nước, những điều kiện thuận lợi để cả nước đi lên chủ nghĩa xã hội, những khả năng to lớn để bảo vệ Tổ quốc và mở rộng quan hệ với các nước trên thế giới. Lịch sử lớp 12, bài 26, đất nước trên đường đổi mới đi lên chủ nghĩa xã hội năm 1986 đến năm 2000. Trải qua 10 năm xây dựng chủ nghĩa xã hội từ năm 1976 đến năm 1985, ta đã đạt được những thành tựu đáng kể trên các lĩnh vực, song cũng gặp không ít khó khăn. Đất nước lâm vào tình trạng khủng hoảng, nhất là về kinh tế xã hội. Tình hình thế giới có sự thay đổi, cuộc khủng hoảng toàn diện và trầm trọng ở Liên Xô cũng như các nước xã hội chủ nghĩa. Cuộc cách mạng khoa học kỹ thuật đã tác động mạnh đến các quốc gia dân tộc. Để khắc phục sai lầm, khuyết điểm, đưa đất nước vượt qua khủng hoảng và đẩy mạnh cách mạng xã hội chủ nghĩa, Đảng và nhà nước ta đã phải tiến hành đổi mới. Đường lối đổi mới được đề ra đầu tiên từ Đại hội Đảng lần 6 tháng 12 năm 1986, được bổ sung và điều chỉnh, phát triển trong các đại hội lần 7 tháng 6 năm 1991, đại hội lần 8 tháng 6 năm 1996, đại hội lần 9 tháng 4 năm 2001. Đổi mới không phải là thay đổi mục tiêu của xã hội chủ nghĩa, mà là làm cho mục tiêu ấy được thực hiện có hiệu quả bằng những hình thức, bước đi và biện pháp thích hợp. Đổi mới phải toàn diện và đồng bộ. Đổi mới kinh tế phải gắn liền với đổi mới chính trị, nhưng trọng tâm là đổi mới kinh tế. Về đổi mới kinh tế, chủ trương xóa bỏ cơ chế quản lý kinh tế tập trung bao cấp, hình thành cơ chế thị trường, xây dựng nền kinh tế quốc dân với cơ cấu nhiều ngành nghề, nhiều quy mô, trình độ công nghệ. Phát triển kinh tế hàng hóa nhiều thành phần theo định hướng xã hội chủ nghĩa, mở rộng quan hệ kinh tế đối ngoại. Về đổi mới chính trị, xây dựng nền dân chủ xã hội chủ nghĩa, đảm bảo quyền lực thuộc về nhân dân, thực hiện đoàn kết dân tộc, chính sách đối ngoại, hòa bình, hữu nghị, hợp tác.
Đại hội lần thứ 6 tháng 12 năm 1986 đã mở đầu công cuộc đổi mới. Đại hội đã khẳng định tiếp tục đường lối cách mạng xã hội chủ nghĩa và đường lối xây dựng kinh tế xã hội chủ nghĩa do các đại hội lần 4, lần 5 đề ra với mục tiêu 3 chương trình kinh tế lớn. Lương thực thực phẩm đáp ứng được nhu cầu trong nước, có dự trữ và xuất khẩu. Sản xuất lương thực năm 1988 đã đạt được 19,5 triệu tấn, năm 1989 đã đạt được 21,4 triệu tấn. Hàng tiêu dùng dồi dào và đa dạng, có tiến bộ về mẫu mã, chất lượng. Phần bao cấp của nhà nước về vốn, giá, vật tư, tiền lương giảm đáng kể. Hàng xuất khẩu, kinh tế đối ngoại phát triển về quy mô và hình thức. Từ năm 1986 đến năm 1990, hàng xuất khẩu tăng 3 lần, nhập khẩu giảm đáng kể. Ta kiềm chế được đà lạm phát, giảm chỉ số tăng giá từ 20% ở năm 1986 xuống 4,4% ở năm 1990, bước đầu hình thành nền kinh tế hàng hóa nhiều thành phần. Những thành tựu đạt được đã chứng tỏ đường lối đổi mới của Đảng là đúng đắn và phù hợp.